in suốt, tôi sẽ là cái người bắt đầu cho cái chương trình học này tân ước lần này của chúng ta. 9시 정각에 매일 아침 9시 정각에 시작하겠습니다. Mỗi ngày chúng ta sẽ bắt đầu học từ lúc 9 giờ. 네, 시간이 지났으니까 바로 강의 시작하도록 Mà bây giờ là 9 giờ 5 phút rồi, lố rồi, mình bắt đầu luôn nha. 네, 강의 시작하겠습니다. Dạ, chúng ta bắt đầu. 네, 여러분 부양 내비게이션 그 강의 잘 들으셨죠? Lần trước ai mà ở đây mình nghe cửu ước là mình nghe hiểu hết rồi đúng không ạ? Nghe. 구약 전체 이야기를 기억하고 계세요? Không biết có ai còn nhớ cái câu chuyện tổng thể của cái phần cửu ước không ạ? 다 잊어버리셨나요? Hay là quên hết rồi? 그러면 nói nhớ là 공부한 그 구약 이야기를 기억하면서 구약 이야기를 간단하게 한번 다시 정리하고 신약으로 들어가도록 하겠습니다. Dạ, biết trước là mọi người sẽ quên, cho nên bây giờ chúng ta sẽ ôn lại một lần tất cả những cái phần tân cửu ước mà mình đã học để mình nối nó qua tân ước nha. 네. 구약을 한번 정리해 보도록 하겠습니다. Đầu tiên chúng ta mình sẽ gọi là gì ta? Sắp xếp lại, ôn lại cửu ước. 여러분 이 그림 기억나시죠? Nhớ cái bản đồ này không ạ? nhớ. 구약 고대 근동 지도입니다. Dạ, đây là bản đồ khu vực cận đông cổ đại. 하나님이 세상을 만드시고 그 만들었던 에덴 동산을 여기쯤으로 추정을 합니다. Các học giả người ta dự đoán rằng vườn Eden mà Đức Chúa Trời đã tạo dựng nên ban đầu nằm ở tại khu vực này. 그래서 티그리스 강과 유프라테스 강을 중심으로 인류의 역사가 시작이 됩니다. Lý do là bởi vì từ cái vùng này nó sẽ cho ra hai con sông là Euphrates và Tigris. Từ Tigris bây giờ còn có hai con này thôi. Cho nên là cái lịch sử của thế giới nó sẽ xoay vòng qua cái khu vực này. 이렇게 처음으로 시작된 문명을 메소포타미아 문명이라고 하죠. Và từ hai con sông này nó cho ra cái nền văn minh đầu tiên của nhân loại, đó là văn minh Mesopotamia, hay mình còn học ở trường học gọi là văn minh lưỡng hà, hai con sông. 자, 이 메소포타미아 문명을 기점으로 해서 시작한 인류는 하나님의 왕권을 거부하고 자기들 마음대로 하나님을 왕으로 인정하지 않고 살아가는 그런 사람들이었습니다. Và những cái người mà khai sinh ra cái nền văn minh Mesopotamia, cái nền văn minh đầu tiên của nhân loại này là những cái giống dân mà chống nghịch lại vương quyền của Đức Chúa Trời, không công nhận Đức Chúa Trời là vua của họ và chống nghịch lại Ngài. 그래서 하나님이 마음이 너무 아프셨죠. Và Đức Chúa Trời rất là đau lòng. 그래서 하나님이 이 메소포타미아 문명에서 나라를 이루고 살아가는 그들을 보시고 한 사람을 부르십니다. Và Đức Chúa Trời Ngài nhìn vào cái cách mà họ sống cái đời sống của họ xây dựng các thành trì của họ chống nghịch Ngài như vậy thì Ngài lựa chọn ra một người. 그 사람이 바로 갈대아 우르 지역에 살고 있는 아브라함이었습니다. Người đó chính là Abraham, quê ở Ur xứ Chalde. 하나님은 아브라함을 통해서 나라를 시작하실 텐데 아브라함을 부르면서 내가 보여주는 땅으로 가라 이렇게 명령을 하십니다. Đức Chúa Trời Ngài lựa chọn một người là Abraham để bắt đầu xây dựng cái đất nước của Ngài, đất nước thể tế lễ của Ngài, và Ngài nói với ông là gì ạ? Hãy đi đến xứ mà ta sẽ chỉ cho. 그 땅이 바로 여기 가나안 Và xứ 땅이었습니다. đó chính là xứ Canaan ở đây. 그래서 아브라함은 여기 우르를 떠나서 이렇게 하나님이 약속하신 그 땅으로 가게 됩니다. Cho nên là Abraham mới xuất phát từ Ur xứ Chalde và ông đi vòng đến đây, ông vòng xuống đến xứ Canaan. 그래서 가나안 땅에서 이삭을 낳고 이삭은 야곱을 낳고 야곱은 12아들을 낳습니다. Và tại cái khu vực vùng đất Canaan này, Abraham sinh Isaac, Isaac sinh Jacob, Jacob sinh ra 12 đứa con trai. 그런데 야곱의 12아들 중에 요셉이라는 아들이 있었죠. 그 요셉이 형들의 시기로 애국 땅으로 팔려가게 되죠. Nhưng mà trong 12 đứa con trai đó của Jacob thì có một người tên là Joseph. Joseph vì các anh của mình ganh tị vì Joseph được cha yêu hơn, cho nên là đã gặp mưa bán Joseph xuống Ai Cập ở phía nam. 요셉은 애국 땅에서 우여곡절을 겪고 애굽의 총리가 됩니다. Và trải qua rất là nhiều những cái gọi là biến cố của cuộc đời tại xứ Ai Cập thì Joseph cuối cùng được Đức Chúa Trời cho lên làm tể tướng xứ Ai Cập. 그래서 가나안 땅에 남아있던 아버지와 형제들 70명을 애굽으로 다 초대를 하게 되죠. Thì gia đình của cha là Jacob cùng với các anh của Joseph còn lại ở xứ Canaan là 70 người. Thì cuối cùng là họ gặp lại nhau và Joseph đưa tất cả 70 người này xuống xứ Ai Cập ở với mình. 여기까지가 창세기 이야기입니다. Đến đây là mình xong sáng thế ký.
창세기 다음에 출애굽기가 시작되잖아요. Sau sáng thế ký là mình đến xuất Ai Cập ký. 창세기와 출애굽기 사이에는 400년이라는 시간이 흘러갑니다. Mà cái khoảng cách giữa sáng thế ký với xuất Ai Cập ký đó là thời gian 400 năm. 자, 70명으로 시작된 이 하나님 나라의 백성들은 400년이 지난 다음에 보니까 장정들만, 어른들만 60만 명이 넘는 그런 큰 인구를, 큰 민족을 이루고 있었습니다. Từ một cái gia đình đầu tiên mà Đức Chúa Trời sử dụng để thành lập những cái vương quốc cụ thể, đó là những người công dân đầu tiên của Đức Chúa Trời là 70 người này á, thì trôi qua khoảng thời gian 40 năm thì giờ đây họ đã sinh sôi nảy nở. Lần trước mình học là gì, đẻ đó, họ đẻ tới mức mà bây giờ chỉ tính đàn ông trưởng thành trở lên thôi là 600.000 người, hơn 600.000 người. 그런데 그들은 애굽 땅에서 노예로 살고 있었어요. Thế nhưng mà hơn 600.000 người này là sống ở Ai Cập, lúc này là họ làm nô lệ. 그리고 애굽 땅은 하나님이 약속하신 땅도 아니었습니다. Và đồng thời cái xứ Ai Cập này không phải là cái vùng đất mà Đức Chúa Trời hứa ban cho họ. 그래서 하나님이 원래 약속했던 이 가나안 땅으로 애굽에 살고 있던 이 하나님 나라 백성들은 가야만 되죠. 출애굽을 해야 되는 거예요. Mà bây giờ thì Đức Chúa Trời mới muốn là đưa họ quay trở về cái vùng đất mà Ngài hứa ban cho họ, đó là xứ Canaan. Cho nên bây giờ trên từ đó mới cho ra cái công cuộc mà gọi là cái cuộc xuất Ai Cập, ra khỏi Ai Cập. 그때 등장하는 사람이 모세라는 사람입니다. Thì lúc này xuất hiện một nhân vật tên là Môi-se. 모세는 여기 시내산에서 하나님을 만나고 하나님 나라의 자기의 삶을 인생을 올인하기로 마음을 먹습니다. Và cái nơi mà Môi-se gặp Đức Chúa Trời đó là tại ở dưới cái chữ V đó, các bạn ở dưới đó là núi Sinai. Ở tại đó thì Môi-se được gặp Đức Chúa Trời và ông trao trọn cái cuộc đời của mình cho Chúa để Chúa sử dụng. 그래서 여기 애굽에 있는 백성들을 탈출시키기 위해서 바로 왕 앞에 가서 10가지 재앙을 보이고 백성들을 데리고 탈출을 하게 되죠. Và để mà có thể đưa dân sự ra khỏi xứ Ai Cập thì Môi-se đã phải quay trở về Ai Cập và thực hiện 10 cái tai vạ trước mặt Pharaoh, bởi vì là của Đức Chúa Trời. Sau đó ông đưa dân sự ra khỏi xứ Ai Cập. 그래서 백성들을 데리고 여기 시내산으로 오게 됩니다. Và khi mà họ ra khỏi xứ Ai Cập thì địa điểm đầu tiên mà họ dừng lại chính là núi Sinai, cái nơi mà Môi-se đã từng gặp Chúa. 이 시내산에서 백성들은 하나님께 법을 받고 십계명을 받고 하나님과 언약을 하게 됩니다. Và ở tại núi Sinai này xảy ra chuyện gì? Đó là dân sự được nhận lãnh luật pháp của Đức Chúa Trời, lời của Ngài và được lập giao ước với Đức Chúa Trời. 시내산에서 십계명과 법을 받는다고 했잖아요. Và mình đã học ở đây hết rồi, hai đại diện cho luật pháp mà họ nhận từ Đức Chúa Trời, đó là 10 điều răn. 자, 아브라함 한 사람으로부터 시작됐던 이 하나님 나라 백성이 여기 애굽에 와서 보니까 벌써 60만 명이 넘는, 여자들도 다 합하면 수백만 명이 되는 이런 숫자가 많은 그런 민족이 되어 있었던 거예요. Như vậy là từ một người mà Đức Chúa Trời lựa chọn ban đầu đó là Abraham, thì giờ đây trải qua khoảng thời gian mấy trăm năm như vậy thì đã phát triển thành một dân tộc rồi, trở thành một dân tộc, và tính luôn phụ nữ và trẻ em thì đã khoảng hơn 2 triệu người. 네, 여러분 혹시 눈치채셨을까요? Không biết là mọi người có để ý được cái điều này không? 여러분, 한 나라를 이루려면 3가지 요소가 필요합니다. Đó là để mà mình thành lập ra một đất nước á, là mình sẽ cần có 3 cái yếu tố. 첫 번째로 국민이 있어야 Thứ 되죠. nhất là mình phải có người dân. 두 번째로 법이 있어야 Thứ hai 됩니다. là phải có luật. 세 번째, 땅이 있어야 Thứ 돼요. ba là phải có đất, lãnh thổ. 그런데 지금 여기 시내산 상황에서 보니까 국민도 만들어졌죠. 하나님이 법도 주셨습니다. Thì ở tại cái khi mà họ ra khỏi Ai Cập đến núi Sinai này á, thì mình thấy là họ đã có người dân, họ đã có luật. 근데 마지막 하나, 땅만 있으면 이제 나라가, 눈에 보이는 나라가 완성이 되는 Bây giờ chỉ 거예요. cần họ có thêm lãnh thổ nữa là coi như họ hoàn thiện được một cái đất nước mà mình có thể thấy bằng mắt được. 그래서 출애굽기 상황에서 여기까지 찾아가는 이야기가 민수기 이야기입니다. Thì cái câu chuyện mà họ di chuyển từ núi Sinai, họ đi lên cái xứ hứa ban đầu mà Chúa hứa ban cho Abraham là xứ Canaan ha, là xuất hiện trong Dân Số Ký. 민수기에는 가데스 바네아에서 12 정탐꾼의 이야기도 나오고요. Trong cái quá trình đó thì mình trong Dân Số Ký thì mình sẽ thấy là đầu tiên là cái địa điểm rất là quan trọng, Kadesh Barnea là cái nơi mà Môi-se đã sai 12 thám tử đi vào thám xứ. 그리고 백성들이 여기 이제 약속의 땅을 경계로 두고 요단 동편에
자리를 잡게 됩니다. Và sau đó thì mình thấy là dân sự họ đi đến cái ranh giới để tiến vào xứ Canaan, thì cái phía bên kia đó gọi là phía đông sông Giô-đanh. 요단 동편을 다른 말로 성경에 보면 모압 평지라고도 합니다. Dạ, và phía đông sông Giô-đanh hay là Kinh Thánh còn dùng cái từ để nói là đồng bằng Mô-áp. 그 백성들이 모압 평지까지 가서 이제 약속의 땅을 요단강을 두고 이렇게 바라보게 된 Có 거예요. nghĩa là họ ở đồng bằng Mô-áp hay họ ở phía đông sông Giô-đanh, có nghĩa là bây giờ chỉ cần cách một cái sông Giô-đanh là họ nhìn vào bên này là xứ hứa, bên này là giữa đó cái sông Giô-đanh, họ đang nhìn về hướng xứ hứa. 여기까지 백성들을 인도한 사람이 모세였습니다. Dạ, đến cái thời điểm mà đến đồng bằng Mô-áp này thì người lãnh đạo của dân Israel là Môi-se. 그런데 모세는 안타깝게도 그 약속의 땅에 들어가지 못하고 이 요단 동편 모압 평지에서 죽게 됩니다. Dạ, nhưng mà đáng tiếc là Môi-se không có được thực hiện cái công cuộc mà vào xứ hứa với dân sự, ông chết ở tại đồng bằng Mô-áp. 그래서 모세는 죽기 전에 그 백성들에게 너희가 그 약속의 땅에 들어가면 이렇게 살아야 된다 하고 신신당부하는 말이 있습니다. Cho nên là trước khi mà ở tại đồng bằng Mô-áp Môi-se chết á, thì ông mới để lại những cái lời gọi là di ngôn, cái lời giảng di ngôn cuối cùng để ông dặn dò dân sự là khi mà anh em vào trong xứ hứa thì anh em sẽ phải sống thế này nha. 그게 바로 신명기입니다. Đó là nội dung của phụ truyền luật lệ ký. 창세기에서부터 출애굽기 그리고 시내산에서 법을 받았으니까 레위기 그리고 이렇게 이동하는 이야기 민수기 그리고 모압 평지 상황에서 신명기가 발생했어요. Như vậy là mình nói năm sách nào đầu tiên là sáng thế ký là bên kia ha, sau đó Ai Cập và Xuất Ai Cập ký, cái quá trình mà ở tại núi Sinai là Lê Vi ký, từ núi Sinai đi vào xứ Canaan là Dân số ký, và tại đồng bằng Moab trước khi tiến vào xứ Canaan là Phục truyền luật lệ ký. 네, 이 5권을 모세오경이라고 하죠. Như vậy năm cái sách này mình còn gọi là ngũ kinh Môi-se. 그리고 이 약속의 땅을 정복하는 이야기는 여호수아서에 나옵니다. Và từ cái câu chuyện mà tiến vào xứ hứa và chiếm xứ đó là câu chuyện của Joshua. 여호수아는 이 땅을 정복해서 12지파에게 땅을 분배해 줍니다. Dạ, Joshua sau khi mà lãnh đạo dân sự chiếm xứ thì ông thực hiện cái công tác phân chia xứ. 이제 눈에 보이는 나라가 완성이 된 거예요. Giờ đây cái đất nước mà mình gọi là đất nước hữu hình, mình có thể thấy được nó đã được hình thành. 국민도 있죠, 법도 있죠, 땅도 생긴 겁니다. Dạ, có người dân, có luật pháp và có cả lãnh thổ. 이제 백성들은 여기서 하나님이 주신 법대로 순종하면서 잘 살기만 하면 되는 거예요. Bây giờ nhiệm vụ còn lại là chỉ cần sống đúng theo cái điều mà Chúa dạy trong luật pháp của Chúa là họ sẽ sống rất là tốt. 그런데 여호수아 다음에 나오는 사사기를 보면 백성들은 그렇게 살지 못했습니다. Nhưng mà mình đọc từ Joshua, mình đọc qua tới các quan xét thì mình thấy dân sự hoàn toàn không sống được theo cái luật pháp của Chúa. 여호수아가 죽고 백성들은 계속 우상 숭배를 하고 하나님을 떠난 자기 마음에 옳은 대로 사는 그런 시대가 사사시대입니다. Dạ, thời kỳ quan sát là cái thời kỳ mà sau khi Joshua chết, dân sự bắt đầu sống theo cái điều mà họ cho là phải thờ hình tượng và không còn giữ lời của Đức Chúa Trời nữa. 그 대표적인 사사들 중에 기드온도 있고 입다도 있고 삼손도 있고 여자 사사 드보라도 있습니다. Và đại diện trong những cái vị quan sát mình biết là có 12 vị quan sát, đại diện trong đó mình biết là có Gideon, mình có Jephthê, mình có Samson và một nữ quan sát là Deborah. 이렇게 자기 마음대로 살아가는 이런 사사시대가 거의 300년 정도 흘러갑니다. Và các bạn thời gian mà mình gọi là thời kỳ quan sát và dân sự sống theo ý của họ đó, nó kéo dài khoảng 300 năm. 그런데 이 사사시대를 배경으로 발생하는 성경이 한 권 있습니다. Nhưng mà trong cái bối cảnh của cái thời kỳ quan sát này thì có một cái sách Kinh Thánh xuất hiện. 그게 바로 룻기입니다. Đó là Ruther. 룻기는 이방 여인 룻의 이야기를 통해서 다윗의 할아버지가 탄생하는 이야기를 기록한 책입니다. Dạ, lý do mà có sách Ruther là bởi vì Ruther là một người nữ ngoại bang, nhưng mà thông qua câu chuyện về Ruther thì dẫn đến cái sự ra đời của tổ phụ của David. 그리고 이야기는 다윗의 이야기로 넘어가게 되죠. Bởi vì sau đó mình biết cái sách tiếp theo là bắt đầu nói về David. 사무엘 상하는 다윗의 이야기를 기록한 책입니다. Dạ, Samuel nhất gì là những sách viết về David. 다윗이 왕으로 기름 부음을 받고 왕이 될 것이다라고 기름 부음을 받았지만
사울 왕에게 쫓기는 이야기가 사무엘 상에 기록되어 있습니다. Dạ, Samuel nhất là câu chuyện về thời niên thiếu của David. David được sức giàu, tuy nhiên ông lại bị Saul đuổi đánh, đuổi giết. Thì Samuel nhất là nói về câu chuyện ông cứ bị Saul đuổi giết như vậy. 그리고 다윗이 왕이 되고 난 이후의 이야기는 사무엘 하에 기록되어 있습니다. Còn cái câu chuyện từ khi David chính thức lên làm vua cho đến câu chuyện sau khi mà ông lên làm vua như thế nào thì là Samuel nhì. 다윗은 자기가 왕이었지만 진짜 왕이 하나님이시다라는 걸 알았던 사람이었습니다. Dạ, David là cái người mà dù ông là sức giàu làm vua nhưng ông luôn nhận biết rằng ông không phải là vua thật sự của dân sự mà Đức Chúa Trời mới là vị vua thật sự. 그래서 자기가 왕이었지만 나는 하나님을 대신해서 통치하는 왕이다라는 그런 마음을 늘 가지고 있었습니다. Cho nên David luôn luôn có một cái tấm lòng đó là dù là ở trên đất này tôi có vị trí là vua nhưng mà tôi chỉ là người đại diện cai trị cho Đức Chúa Trời mà thôi. 이 다윗은 하나님이 임재하시는 하나님의 임재의 상징인 성막을 크게 짓고 싶어 했습니다. Và David với tấm lòng yêu mến Chúa thì ông rất là muốn xây dựng đến thời bây giờ gọi là cái đền tạm, thì ông muốn xây dựng cái đền tạm này cho to lên cho Chúa, bởi vì đền tạm là tượng trưng cho sự hiện diện của Đức Chúa Trời. 근데 다윗은 짓지 못하죠. Nhưng mà David không có xây được. 전쟁을 많이 해서 손에 피를 많이 흘렸기 때문에 하나님이 다윗이 성전 짓는 걸 허락하지 않습니다. Dạ, tại vì Kinh Thánh giải thích là bởi vì David chiến trận rất là nhiều và tay của ông là một đôi bàn tay đẫm máu, bị nhuốm máu, cho nên là Đức Chúa Trời không có để cho ông xây đền thờ. 그런데 다윗의 그 마음, 성전을 짓고자 하는 그 마음은 하나님이 받으셨습니다. Nhưng mà cái tấm lòng của David muốn được xây dựng một cái nhà cho Đức Chúa Trời thì Ngài nhận cái tấm lòng đó. 그래서 다윗과 약속을 하는 거예요. Cho nên là Chúa hứa với David. 네, 네가 나를 위해서 집을 지으려고 하느냐? Dạ, con muốn xây dựng một cái nhà cho ta đúng không? 내가 너를 위해서 너의 왕위가 영원히 있게 하겠다. 그렇게 하나님 말씀하시죠. Vì cái tấm lòng đó của con mà ta sẽ xây dựng nhà cho con, tức là ta sẽ luôn luôn để trên ngôi, cái vương triều David của con sẽ luôn luôn có một người ngồi trên ngôi. 그리고 다윗은 성전을 자기 손으로 짓지는 못했지만 성전 안에서 하나님께 예배할 그런 예배 문화를 확립합니다. Cho nên là dù cho David không phải là người trực tiếp xây dựng cái đền thờ cho Đức Chúa Trời, nhưng mà cái chế độ tế lễ, những cái ban ngành để mà phục vụ Đức Chúa Trời, thờ phượng Đức Chúa Trời trong đền thờ thì là do David hình thành nên. 이렇게 하나님의 대기 통치자인 다윗은 앞으로 등장하게 될 모든 왕들의 모델이 됩니다. Và David, cái người mà luôn công nhận quyền làm chủ, quyền làm vua của Đức Chúa Trời, thì ông trở thành hình mẫu cho tất cả những vị vua xuất hiện sau này. 그래서 다윗 이후에 등장하는 왕들은 다윗처럼만 하면 되는 거예요. Nên những vị vua mà xuất hiện sau David thì chỉ cần làm y như cái tấm gương là David là được. 그래서 왕들의 이야기를 기록한 열왕기 상하에 가 보면 Cho nên là mình qua đến các vua nhất nhì là cái câu chuyện về những vị vua sau David. 많은 왕들이 나오는데 그 왕들을 평가하는 기준이 다윗의 길이 됩니다. Yeah. Cho nên là mình sẽ thấy là có cái cách đánh giá về các vị vua đó, và cái tiêu chuẩn đánh giá đó là gì ạ? Nó đi theo đường lối giống như David hay không? 그래서 하나님 보시기에 정직하게 행했던 왕은 다윗의 길로 갔더라라고 평가합니다. Có nghĩa là khi đánh giá một vị vua nào đó thì Đức Chúa Trời sẽ đánh giá là người này có đi theo đường lối của David hay là không. 그러나 하나님 앞에 악하게 한 왕들은 다윗의 길로 가지 않았다. 이렇게 열왕기서에 평가합니다. Dạ, còn những cái vị vua nào không đi theo gọi là gian ác trước mặt Đức Chúa Trời á, thì Ngài sẽ đánh giá là gì ạ? Không làm theo đường lối của David. 근데 참 안타깝게도 다윗의 아들이 솔로몬이잖아요. Nhưng mà một điều đáng tiếc đó là mình biết con trai của David là Salomon. 그 솔로몬부터 아버지 다윗의 길로 가지 않습니다. Từ thời của Salomon là bắt đầu là những vị vua không đi theo đường lối của David. 여러분 솔로몬이 지혜의 왕이라 그래서 좋은 왕으로 혹시 생각하고 계시나요? Không biết là có ai trong quý vị ở đây vẫn luôn xem Salomon là một hình mẫu của một vị vua khôn ngoan và lúc nào mình cũng đánh giá là Salomon là một vị vua tốt không ạ? 그런데 열왕기서에 보면 이 솔로몬이 나이가 들어서 하나님을 떠났다 이렇게 기록하고 Nhưng mà 있습니다. ở trong sách các vua mình sẽ thấy là khi mà lớn tuổi rồi, Salomon bắt đầu rời bỏ đường lối của Đức Chúa Trời. 그리고 회개했다는 이야기가 없어요. Và không có cái câu nào Kinh Thánh nói là Salomon ăn năn cả. 솔로몬의 배신 때문에 하나님께서는 이 나라가 둘로 갈라지게 합니다. Có nghĩa là Salomon phản bội Đức Chúa Trời, và vì sự phản bội này mà Đức Chúa Trời này chia đôi đất nước. 솔로몬의 아들
르호보암 때 나라가 이렇게 갈라지게 돼요. Dạ, đến thời của con trai của Salomon là Roboam thì đất nước bị phân chia làm hai. 북쪽은 이스라엘이라는 이름으로, Phía Bắc được gọi là Israel, 남쪽은 유다라는 이름으로 phía Nam là Judah. 이렇게 역사가 흘러가게 됩니다. Dạ, thì dòng lịch sử bắt đầu phân chia làm đôi như vậy. 이 남쪽과 북쪽으로 갈라져서 흘러가는 역사는 어떤 성격을 가지고 있냐면 하나님도 섬기고 우상도 섬기는 섞여버린 혼합주의 신앙이었습니다. Dạ, và cái đặc trưng của cái dòng lịch sử mà bắt đầu vương quốc phân chia này đó là mang đức tin chủ nghĩa hỗn hợp, có nghĩa là vừa thờ lại Đức Chúa Trời về mặt hình thức nhưng mà vừa thờ hình tượng. 이 역사가 흘러가는 성격을 보면 결과는 뻔해요. Và nhìn vào cái dòng lịch sử này mình có thể hoàn toàn có thể thấy rõ được cái kết quả. 그렇게 살다가는 망한다. Nếu mà cứ sống như vậy thì sẽ diệt vong. 그래서 역사가 이렇게 흘러가다가 북이스라엘이 먼저 망합니다. Cho nên dòng lịch sử đang chạy như thế này thì trước hết là Bắc Israel diệt vong. 북이스라엘이 아수르에게 망하죠. Và cái đế quốc mà diệt vong Bắc Israel đó là Assyria. 아시리아는 바벨론이라는 나라한테 또 망합니다. Sau này thì lại có một cái đế quốc mới xuất hiện đó là Babylon, thì Babylon mới rút cái anh Assyria này. 그 바벨론이 남방 유다를 멸망시킵니다. Và cái anh Babylon này anh nuốt luôn cái anh Nam Judah. 그게 BC 586년이에요. Đó là năm 586 trước công nguyên. Judah diệt vong. 여러분, 아브라함 한 사람으로부터 시작했던 이 하나님의 나라가 BC 586년에 와서 망해버린 Dạ, 거예요. có nghĩa là cái vương quốc của Đức Chúa Trời, đất nước của Đức Chúa Trời mà Ngài đã thiết lập từ một người là Abraham á, thì đến cái năm 586 trước công nguyên này là chính thức không còn nữa, mất tiêu. 아니 어떻게 하나님이 세운 나라가 망할 수가 있어요? Mà là câu hỏi là ủa, tại sao đất nước do Đức Chúa Trời thiết lập lên, Đức Chúa Trời xây dựng mà lại có thể biến mất như vậy được? 그래서 이 기가 막힌 이 사실을 이렇게 살면 망한다, 우상 숭배하면 망한다고 열심히 외쳤던 사람들이 있어요. Cho nên khi đó bắt đầu xuất hiện những cái nhân vật là những cái người mà làm cái công việc và nói cho dân sự biết là tại sao anh em lại bị diệt vong, tại sao anh em lại lâm vào cái tình cảnh này. 그 사람들이 선지자들입니다. Những người đó là những nhà tiên tri. 그 선지자들이 바로 이사야, 예레미야, 에스겔, 다니엘, 호세아와 같은 그런 사람들이에요. Và những người mà mình biết tên rất là rõ là Esai, Jeremy, Ezechiel, Daniel, Ose, vân vân. 이 선지자들이 하는 예언의 공통된 주제는, 공통된 이야기는 그렇게 살면 망한다. 그렇게 살면 심판이다. 그러나 돌이키면 구원받는다. 이런 내용이었습니다. Cái chủ đề chính của những cái nhà tiên rất nhiều những nhà tiên tri này đều chỉ có một thôi, đó là nếu mà cứ sống như vậy, cứ thờ hình tượng như vậy thì sẽ diệt vong, sẽ chịu sự phán xét, còn nếu quay trở về thì sẽ ăn năn, thì sẽ được phục hồi, được giải cứu. 자, 남유다가 망하면서, 바벨론에 망하면서 유다 백성들이 바벨론의 포로로 끌려가기 시작합니다. Giờ thì Nam Judah bị diệt vong bởi Babylon và người dân Nam Judah bị bắt lưu đày, bị bắt sang xứ Babylon lưu đày. 자, 여기를 무대 A라고 하고 여기를 바벨론을 무대 B라고 Dạ, lúc này 하겠습니다. thì chúng ta có hai cái sân khấu, một là sân khấu A tại xứ Judah và sân khấu B ở tại xứ lưu đày Babylon. 하나님이 좀 바빠지셨어요. Bắt đầu là Đức Chúa Trời là bận rồi đó, một lúc đó hai cái sân khấu là bận dữ rồi đó. 여기에 있는 백성들도 돌보셔야 되고 포로로 끌려간 백성들도 돌보셔야 되고 Vừa phải chăm sóc mấy cái người ở lại mà vừa phải chăm sóc mấy cái người bị bắt đi. 그래서 하나님은 선지자를 보내시는데 무대 A에는 예레미야 선지자가 백성들에게 하나님의 메시지를 전합니다. Thì Chúa mới sai hai người ở hai cái sân khấu, ở tại sân khấu A nói tiên tri cho những người dân còn sót lại trong xứ, đó là Jeremy. 포로로 끌려간 무대 B에서는 다니엘, 에스겔 이런 사람들이 그 백성들에게 또 하나님의 말씀을 전합니다. Còn ở sân khấu B, tức là tại xứ lưu đày Babylon, thì có hai nhà tiên tri được Đức Chúa Trời sử dụng để nói tiên tri cho những người dân lưu đày, đó là Ezechiel và Daniel. 특히 그 중에서도 예레미야가 전했던 메시지의 주 내용은 포로로 끌려가지만 70년이 지나면 돌아온다는 거였어요. Đặc biệt trong số những cái lời tiên tri của Đức Chúa Trời dành được nói thông qua Jeremy thì có một cái câu quan trọng, đó là thời gian lưu đày sẽ là 70 năm. 그래서 70년이 지났는데 진짜로 백성들이 돌아오기 시작합니다. Nhưng mà thật sự là 70 năm sau thì dân sự được trở về.
어떻게 돌아오냐면 이 바벨론의 영토가 이만큼이 되거든요. Thì cái cách mà họ trở về là như thế này. Ban đầu đây là lãnh thổ của cái mình gọi là đế quốc Babylon, là lãnh thổ của họ to như thế này. 이 영원할 것 같았던 바벨론도 망해요. 누구에게 망하냐면 바사, 페르시아에게 망합니다. Lúc đó cái đế quốc Babylon nó mạnh đến mức mà người ta nghĩ là nó sẽ trường tồn mãi mãi, không bao giờ bị diệt vong hết. Nhưng mà rốt cuộc chỉ sau 70 năm thì xuất hiện một cái đế quốc mới, đó là Pharisee. Và cái đế quốc Pharisee này đã nuốt luôn cái Babylon này. 페르시아는 바벨론을 정복하고 첫 번째 왕인 고레스가 칙령을 내려요. Thì cái vị vua của vị vua đầu tiên của đế quốc Pharisee là cái đế quốc đã nuốt cái Babylon, đó là vua Shiru. Và vua Shiru khi mà vừa lên ngôi cái năm đầu tiên, ông đưa ra một cái sắc lệnh, một cái chiếu chỉ. 여기에 포로로 끌려온 유다 백성들 중에 고향으로 돌아가고 싶은 사람들은 돌아가서 너희 하나님의 성전을 지어라. 고레스가 그렇게 명령을 하는 거예요. Cái mệnh lệnh này, cái sắc lệnh của Shiru đó là dân lưu đày Judah, những ai muốn trở về thì hãy cứ trở về đi, và khi mà trở về hãy xây dựng lại đền thờ của Jehovah, Đức Chúa Trời các người. 그래서 백성들이 돌아오기 시작합니다. Cho nên là dân sự bắt đầu hồi hương. 그게 포로로 끌려간 지 70년이 되던 해였습니다. Và cái đó là cái năm mà đúng 70 năm sau khi họ bị bắt đi. 예레미야의 예언이 성취된 거죠. Lời tiên tri của Jeremy được ứng nghiệm. 포로로 끌려간 사람들은 한 번, 두 번, 세 번, 1차, 2차, 3차에 걸쳐서 돌아오게 됩니다. Và khi mà họ hồi hương thì họ không về một lần đâu, họ về 3 lần, một lần thứ nhất, lần thứ hai, lần thứ ba. 1차로 돌아온 백성들을 리더, 그들을 이끌었던 사람들이 스룹바벨과 예수아였습니다. Người lãnh đạo, hai cái người lãnh đạo trong cái cuộc hồi hương đầu tiên của dân sự đó là Zorobabel và Jehoshua. 그들은 돌아와서 유대인으로서의 정체성을 회복하고 무너진 성전을 재건하기 시작합니다. Và đối với cái nhóm người đầu tiên, hồi hương lần đầu tiên này, họ quay về, thứ nhất là họ phục hồi lại cái bản sắc là người Do Thái, và thứ hai là họ phục hồi, tái thiết lại đền thờ Jerusalem. 으쌰으쌰 성전을 짓기 시작하는데 방해하는 사람들이 나타났습니다. Nhưng mà khi mà họ đang chăm chỉ xây dựng như thế thì xuất hiện một cái nhóm người đến ngăn cản. 사마리아 사람들이었죠. Và những người đó là những người Samari. 그래서 성전을 재건하다 말고 성전 재건이 중단됐습니다. Cho nên là rốt cuộc là đền thờ chưa có được hoàn thiện xong thì bị dừng lại, công việc bị dừng lại. 그때 하나님은 또 선지자 2명을 보내시죠. Thì sau 16 năm bị dừng lại như vậy thì Đức Chúa Trời sai 2 nhà tiên tri. 그 사람들이 바로 학계와 스가랴입니다. Đó là Age và Sachari. 그래서 학계와 스가랴는 그 내용이 성전 재건에 관련된 내용이에요. Thì mọi người đọc Age và Sachari, mọi người sẽ thấy nội dung của nó là khích lệ dân sự tiếp tục cái công việc phục hồi đền thờ. 이들의 격려와 이들의 동료로 성전을 다시 짓기 시작해서 성전이 완성이 됩니다. Họ khích lệ dân sự và họ cùng tham gia với dân sự trong cái việc thực hiện tiếp tục cái việc tái thiết đền thờ sau 16 năm thì rốt cuộc đền thờ được hoàn thành. 그게 무대 A에서 일어난 일이에요. Đó là những cái chuyện xảy ra ở sân khấu A tại xứ Judah. 그 무렵에 무대 B에서는 아직 돌아오지 않은 백성들 사이에 어떤 사건이 또 터집니다. Nhưng mà lúc đó trong lúc đó luôn thì tại sân khấu B, đối với những người dân mà họ không có trở về, họ không có hồi hương trở về, cũng có một cái sự kiện lớn xảy ra. 바로 에스더 사건입니다. Đó là sự kiện xảy ra trong sách Esther. 유대 여인이었던 에스더가 페르시아의 왕비가 되었죠. Thì người con gái Judah, người con gái Judah tên là Esther nên làm hoàng hậu của vua Pharisee. 그런데 하만이라는 아주 교만한 사람에 의해서 유대인들이 한꺼번에 죽을 뻔한 그런 위험에 처한 거예요. Thì lúc đó dân Judah ở tại Pharisee đó, tại xứ Lưu Đày, họ gặp đối mặt với một cái nguy cơ, đó là tại vì có một người tên là Haman, là một người rất là gian ác, và ông ta muốn tận diệt hoàn toàn người Do Thái. 이때 유대인들을 이 위기에서 구한 사람이 바로 에스더 왕비입니다. Và lúc đó cái người mà đã đứng ra hy sinh cả cái mạng sống của mình để giải cứu dân Judah lúc đó là Esther. 에스더 유명한 말이 있죠. 죽으면 죽으리라 하고 왕 앞에 나아가서 자기 민족들이 처한 그 위험한 상황을 왕에게 알린 거예요.
Dạ mình đều biết là Einstein có một câu nói rất là nổi tiếng đúng không ạ? Nếu mà tôi phải chết thì tôi sẽ chết. Và ông bà đã đứng ra để mà tìm gặp vua để mà giải cứu cho dân tộc của mình. 자, 이 사건 후에 또 등장한 이 무대 B에서 등장하는 사람이 바로 에스더와 이름이 비슷한 에스라입니다. Dạ, và tiếp theo cái nhân vật tiếp theo xuất hiện mà có cái tên khá là tương tự với Einstein và người này cũng ở tại sân khấu B lúc đó luôn, đó là Ezra. 에스라는 아론의 16대 손이에요. Mà Ezra này á, là cháu đời thứ 16 của Aaron. 제사장이었고 성경에 보면 모세 오경에 능통한 사람이다. 말씀을 잘 아는 사람이다. 이렇게 소개합니다. Có nghĩa là Ezra là thuộc con cháu giàu giỏi thầy tế lễ và theo cái thánh mô tả thì ông là một người rất là tinh thông ngũ kinh Môi-se, đó là cái thánh cửa. 이 에스라가 등장했을 때 바벨론의 왕은 아닥사스다라는 왕이었어요. Và khi mà Ezra xuất hiện á, thì vị vua đang cai trị nước quốc Pharisee thời bấy giờ đó là Artaxerxes. 이 아닥사스다 왕이 에스라에게 또 칙령을 내리는 거예요. Thì đến thời của Ezra thì vua Artaxerxes là một lần nữa hạ một cái chiếu chỉ. 너희 고국으로 돌아가고 싶은 사람은 돌아가도 좋다라고 하면서 재정까지, 돈까지 필요한 경비까지 내줍니다. Đó là khi mà thấy Ezra rất là thương nhớ về quê hương đất nước của mình thì vua Artaxerxes mới nói là bây giờ nếu ngươi muốn về hoặc là ai muốn về nữa thì tôi cứ đưa họ về, mà nhà vua còn chu cấp rất nhiều những cái lương thực và những cái tài sản, những cái điều gọi là về tài chánh mà họ cần thiết để đi. 그래서 에스라가 2차로 백성들을 데리고 돌아와 보니까 성전이 지어져 있죠. Cho nên là trong chuyến hồi hương lần thứ hai này thì Ezra là người lãnh đạo nhân sự quay về, và khi mà họ về thì lúc này là đền thờ đã xong rồi, đền thờ đã hoàn thành xong rồi. 그런데 성전은 지어져 있는데 하나님께 예배가 드려지지 않고 있는 거예요. Nhưng mà ông phát hiện là đền thờ thì xây xong nhưng mà cái chế độ tế lễ thờ phượng trong đền thờ thì chưa có được phục hồi. 그래서 에스라는 돌아온 백성들을 대상으로 유대인으로서의 정체성과 하나님에 대한 예배 문화 그런 것들을 교육을 합니다. Cho nên Ezra là một người rất là tinh thông đủ kinh Môi-se, sách luật pháp luôn mà. Ông làm gì ạ? Ông dạy lại cho dân sự. Ông nói cho dân sự biết cái gọi là bản sắc của mình, danh tính của mình là ai, với tư cách là người Do Thái, và ông phục hồi lại cái chế độ thờ phượng Đức Chúa Trời trong đền thờ. 자기들의 역사부터 가르치기 시작하죠. Có nghĩa là bắt đầu dạy dân sự, bắt đầu từ luật pháp. 그때 에스라가 썼던 책이 역대상하입니다. Thì để phục vụ cho cái công tác gọi là dạy lịch sử cho dân sự thì lúc đó Ezra có viết một quyển sách và sau này ở trong cái sách của mình nó là Sử ký nhất nhì. 우리가 성경을 읽다 보면 열왕기 상하를 읽고 역대 상하를 이렇게 읽게 되는데 아무 생각 없이 읽으면 열왕기 내용과 역대기 내용이 비슷한 것 같아요. Khi mình đọc kinh thánh á, tại vì kinh thánh của mình cái thứ tự là xếp các vua nhất nhì rồi có Sử ký nhất nhì, mình đọc mà mình không biết gì về cái câu chuyện lịch sử của kinh thánh, mình sẽ kêu tự nhiên để hai cái sách y chang nhau ở kế nhau đọc mệt chết. 그래서 열왕기서를 쓴 저자의 관점과 역대기를 쓴 에스라의 관점은 다른 거예요. Nhưng mà mọi người phải hiểu là hai cái sách này nó nằm kế nhau trong kinh thánh nhưng mà thời đại là hoàn toàn khác nhau và cái quan điểm của cái người viết là hoàn toàn khác nhau luôn. 내용은 똑같은 역사를 기록하고 있지만 관점이 전혀 다르다는 얘기입니다. Nội dung là cùng nói về một cái khoảng thời gian trong lịch sử, cùng một câu chuyện lịch sử nhưng mà quan điểm viết và người viết và bối cảnh viết là hoàn toàn khác. 그리고 또 에스라는 돌아온 백성들의 삶을 보니까 그들이 이방 여인과 결혼하고 삶이 엉망인 걸 알게 됐어요. Và khi mà Ezra có một điều nữa mà Ezra phát hiện trong vòng dân sự đó là gì ạ? Dân sự cưới dân ngoại, kết hôn với dân ngoại tùm lum hết trơn. Thầy tế lễ cũng kết hôn với dân ngoại. 그래서 이방 여인과 결혼한 사람의 명단을 에스라에서 기록하고 있고요. 그 사람들을 이방 여인들을 이 땅에서 쫓아냅니다. Thì bắt đầu là ông Ezra này ông làm như cái mức ông lập danh sách luôn, ai cưới vợ bên ngoài là tới khai tên vào sổ liền, ghi họ tên vô xong họ bắt đuổi. 이렇게 포로 귀한 시대에 에스라는 백성들의 삶을 개혁하고 하나님 앞에 죄 지은 거를 철저하게 회개하는 그런 모습을 보여줍니다. Có nghĩa là đọc sách Ezra mình sẽ thấy là công tác của Ezra làm đó là phục hồi hoàn toàn cái đời sống đức tin, đời sống xã hội, đời sống tôn giáo của dân sự. 에스라가 아닥사스 왕 때 2차로 돌아왔죠. Nhắc lại ha.
cái vị vua cai trị Pharisee mà cho Ezra trở về là Artaxerxes. 똑같은 아닥사스 왕 때에 아닥사스다 왕의 술 관원이었던 느헤미야라는 사람이 있었습니다. Rồi cũng trong thời của Artaxerxes luôn thì Artaxerxes có một cái vị người Do Thái luôn, nhưng mà là cái người mà dâng rượu cho vua đó, kiểu như là phục vụ rượu cho vua, tên là Nehemi. 이 느헤미야는 이 땅에 있으면서 예루살렘의 성전이 아닌 성전을 둘러싸고 있는 성벽에 대해서 관심이 많았어요. Thì cái ông Nehemi này, ông ở tại Pharisee nha, ông chưa có về. Ông ở tại Pharisee nhưng mà ông nghe người dân ở bên kia gửi thư rồi này nọ, gửi tin nhắn email cái thứ rồi về gọi điện thoại video call cái thứ về thì phát hiện là đền thờ thì xây xong rồi, nhưng mà cái tường thành Jerusalem thì còn đổ vỡ. 그래서 그 성벽을 다시 세우기 위해서 아닥사스다 왕의 허락을 받아서 예루살렘으로 오게 됩니다. Cho nên là anh buồn, anh khóc càng ông không thèm nhân rượu cho vua, cái vua cũng buồn tại vua không có rượu vua, thành ra vua nói thôi bây giờ buồn quá về đi, ở đây lưu đến làm gì, thế là vua lại gửi ông về. 자, 느헤미야도 올 때 백성들을 데리고 오는데 이게 3차 귀환인 거예요. Thì Nehemi về thì đi với ông cũng có một số người đi nữa, đó là cuộc hồi hương lần thứ 3. 1차 때는 스룹바벨과 예수아, Nhắc lại là chuyến đầu tiên là Zorobabel và Jehoshua, 2차 때는 에스라, chuyến thứ 2 là Ezra, 3차 때는 느헤미야가 리더가 되어서 백성들을 데리고 chuyến thứ 돌아옵니다. 3 người lãnh đạo là Nehemi đưa dân sự về. 느헤미야는 돌아와서 52일 만에 성벽을 재건을 합니다. Nehemi quay về và cái việc mà ông phục hồi lại cái tường thành Jerusalem chỉ mất có 52 ngày. 그리고 이미 2차 때 돌아왔던 에스라와 함께 둘이 같이 공동으로 사역을 합니다. Và khi mà quay trở về thì rõ ràng trong xứ là có Ezra ở đó sẵn rồi đúng không ạ? Bây giờ Ezra với Nehemi bắt tay nhau cùng nhau hoạt động. 이게 구약의 마지막 무대예요. Và đây là cái sân khấu gọi là cái màn một cảnh cuối cùng của 구약의 마지막 무대는 에스라와 느헤미야가 사역하는 에스라 공동체가 있습니다. dạ, cái sân khấu cuối cùng, những cái nhóm người cuối cùng của Cựu Ước đó là cái nhóm dân cư Ezra, có nghĩa là những người ở dưới cái sự phục hồi đức tin của Ezra. 그리고 에스라 느헤미야 시대에 구약의 마지막 선지자인 말라기가 또 일어나서 예언을 합니다. Và cái nhà tiên tri cuối cùng và cũng là cái sách cuối cùng ở trong Cựu Ước của chúng ta xuất hiện và nói tiên tri đó chính là Malachi trong thời của Ezra và Nehemi luôn. 말라기의 예언은 크고 두려운 날이 임한다라는 거였어요. Cuối cùng trong cái lời tiên tri của Malachi đó là sẽ có một cái ngày lớn và đáng sợ sẽ xảy đến, sẽ xuất hiện. 그런데 그 이전에 크고 두려운 날이 오기 이전에 사인이 있다. Nhưng mà trước khi cái ngày lớn và đáng sợ đó diễn ra nó đến đó, thì sẽ có một cái dấu hiệu. 그것은 바로 엘리야가 다시 온다라는 거였습니다. Dấu hiệu đó là Eli sẽ đến trước, Eli sẽ đến rồi cái ngày lớn nó mới đến. 구약은 이렇게 엘리야가 다시 온다는 말라기의 예언으로 끝이 납니다. Và Cựu Ước kết thúc với cái lời tiên tri về Eli. 자, 지금까지 구약 이야기를 정리해봤는데요. 자, 여기가 구약입니다. Rồi như vậy là mình vừa ôn lại một loạt cái câu chuyện Cựu Ước ha. 우리는 구약을 공부할 게 아니라 이번에 신약을 공부할 거잖아요. Nhưng mà lần này mình không học Cựu Ước, mình học Tân Ước. 근데 구약과 신약 사이에 또 400년이라는 틈이 있어요. Dạ, nhưng mà Cựu Ước với Tân Ước nó cách nhau bữa trước bữa sau và là cách nhau tới 400 năm. 하나님의 메시지는 말라기를 마지막으로 더 이상 누구에게도 말씀하시지 않아요. 어떤 선지자도 일어나지 않습니다. Dạ, trong 400 năm này không có thêm bất cứ một vị tiên tri nào nữa, tức là từ sau cái lời tiên tri mà Đức Chúa Trời sử dụng Malachi để nói ra thì không còn một lời tiên tri nào, không còn một nhà tiên tri nào nữa. 그래서 신약이 시작되기 전까지 여기 구약 끝에서 신약이 시작되기 전까지 이때를 구약과 신약의 중간기라고 합니다. Dạ, cho nên khoảng thời gian 400 năm từ sau sách Malachi cho đến trước cái sách Matthew mình gọi là khoảng thời gian trung gian giữa Cựu Ước và Tân Ước. 하나님이 말씀하지 않으셨다고 해서 침묵기라고 Dạ, 합니다. hay là người ta còn gọi là 400 năm im lặng bởi vì không có lời phán, không có sự bày tỏ từ Đức Chúa Trời. 그런데 이 신구약 중간사는 성경에 기록이 없어요. Và Kinh Thánh cũng không có viết về khoảng thời gian 400 năm này giữa Cựu Ước và Tân Ước. 성경에 기록이 없는 이 신구약 중간사를 이 시간에 공부하려고 합니다.
Và cái khoảng thời gian 400 năm mà Kinh Thánh không ghi lại này có chuyện gì xảy ra thì chúng ta bây giờ sẽ được học. 아니 성경에도 없는 중간사를 왜 공부해야 될까 이런 생각을 하시겠죠? Nhiều người sẽ đặt câu hỏi là Kinh Thánh không chép mà việc gì phải bắt tôi học. 그런데 신구약 중간사를 알아야지만 신약을 열었을 때 신약을 이해할 수가 있어요. Nhưng mà mình phải hiểu khoảng thời gian 400 năm này có chuyện gì xảy ra thì mình mới khi mình bắt đầu vào Tân Ước mình mới hiểu được cái bối cảnh của Tân Ước. 네, 그래서 이제 신구약 중간사를 공부하도록 할 텐데 그 신구약 중간사 들어가기 전에 기억해야 할 한 가지가 있어요. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu học khoảng thời gian 400 năm im lặng này ha. Nhưng mà trước khi mà mình học khoảng thời gian này mình có một cái mình phải nhớ. 남방 유다가 망할 때 선지자들이 많이 등장해가지고 이렇게 살면 망한다, 이렇게 살면 안 돼라고 외쳤잖아요. Mình nhớ là khi mà Nam Juda diệt vong ở khoảng thời gian 586 cái công nguyên đó, rất nhiều nhà tiên tri được Đức Chúa Trời sử dụng mà cứ nói là sống như vậy là chết, sống như vậy là chết, sống như vậy là diệt vong, sống như vậy là phán xét. 그런데 이 선지자들의 예언은 방향성이 있어요. Nhưng mà những cái lời tiên tri của những nhà tiên tri này đã có một cái phương hướng, nó có một cái hướng. 그 방향성이라는 건 바로 이 선지자들의 예언이 세계를 향하고 있다는 거예요. 세계. 열방. Đó là cái lời tiên tri của những nhà tiên tri này là hướng đến thế giới, thế gian, tức là hướng đến các nước muôn dân. 그런데 이 선지자들의 예언이 세계를 향하고 있는데 그래서 이사야나 예레미야나 에스겔이나 읽다 보면 계속 주변에 있는 에돔, 모압, 암몬, 블레셋, 그 바벨론 이런 나라들의 예언들이 다 그렇게 나오는 거예요. Bằng chứng là mình thấy là Esai hay Jeremiah hay Ezechiel là mình thấy ngoài cái lời tiên tri dành cho Judah và Israel thì nó còn có lời tiên tri cho Moab, Ai Cập, Edom rồi khốn nạn chúng bay thì đùm lum tà la mình đọc ở đây mình thấy rất nhiều các nước xuất hiện. 네, 요걸 기억하셔야 됩니다. 모든 선지자들의 예언은 세계를 향하고 있다. Thì cái này là mọi người phải nhớ nha, tất cả các lời tiên tri mà Đức Chúa Trời phán thông qua những nhà tiên tri là đều có cái hướng là hướng ra thế gian, hướng ra muôn dân. 요걸 기억하시면서 이제 신구약 중간 시대로 들어가 보겠습니다. Đó là một điểm mà mọi người phải nhớ. Mình nhớ cái này, bây giờ mình sẽ bước vào học về khoảng thời gian trung gian. 여러분 혹시 이 사진을 이 그림을 기억하실까요? Dạ không biết là mọi người có biết cái hình này không? 네, 다니엘이 느부갓네살 왕의 꿈을 해석한 거죠. Dạ đây là cái bức tượng xuất hiện trong cái giấc mơ của vua Nebuchadnezzar, được xuất hiện trong sách Daniel, rồi Daniel mới giải mộng cho nó. 근데 그 내용이 세계사에 관한 거였어요. Thì cái bức tượng này, cái câu chuyện, cái lời giải mộng đó chính là nói về lịch sử thế giới. 남방 유다를 멸망시킨 바벨론도 멸망할 것이고 바벨론도 바사라는 나라에게 멸망할 거고 바사는 또 헬라에게 멸망하고 헬라는 로마에게 멸망한다는 그런 거를 다니엘이 다 예언을 한 거예요. Dạ có nghĩa là khi mà giải mộng cái giấc mộng này, đồng thời Daniel cũng đã nói tiên tri về lịch sử của thế giới. Đó là đầu tiên là Babylon là cái đế quốc đã diệt vong Judah sẽ bị đế quốc Ba Tư hay mọi người gọi là Pharisee diệt vong. Sau đó Pharisee hay là Ba Tư sẽ bị Hy Lạp diệt vong. Sau đó Hy Lạp sẽ bị La Mã diệt vong. 근데 우리가 이 지도를 보시면 알겠지만 지금부터 세계사, 세계의 역사가 나오잖아요. 근데 우리가 기억해야 할 거는 이 땅, 가나안 땅. 이 땅이 지금 망해서 주권이 없어졌죠. Yeah. Thì trước khi mà mình nói đến cái lịch sử thế giới trong khoảng thời gian 400 năm giữa Cựu Ước và Tân Ước này, mình phải nhớ lúc đó cái đất này là cái xứ này là xứ gì? Israel. Lúc này đã không còn chủ quyền nữa rồi, không còn cái đất nước gọi là Israel nữa. 다른 역사는 기억 안 하셔도 되고 이 땅의 주인이 누가 되나, 주인이 어떻게 바뀌나 우리는 그것만 기억하시면 돼요. Yeah. Mình nói mình học lịch sử thế giới nhưng mà thật ra trọng tâm của mình vẫn là cái vùng đất này thôi, đó là vùng đất mà Chúa hứa lại cả Abraham đó. Bây giờ mình sẽ học xem là ai bây giờ tức là ai làm chủ cái vùng đất này. 그래서 그 다니엘의 신상에서 보여주는 것처럼 이 땅의 주인은 바벨론, 바사, 헬라, 로마로 이 땅의 주인들이 이렇게 바뀌는 거예요. Yeah. Khi mà mình nói đến những cái đế quốc cứ liên tục xuất hiện và liên tục nuốt nhau như vậy có nghĩa là gì? Là trong đây có bao gồm cả cái đất, vùng đất, cái lãnh thổ
của Israel luôn nha. Tức là khi mà Babylon cháy lên thì cái vùng đất Israel sẽ do Babylon cai trị, sau đó thì do Ba Tư cai trị, sau đó thì do Hy Lạp cai trị, và cuối cùng là La Mã cai trị. 여러분 우리가 구약에서 바벨론은 공부를 했습니다. 느부갓네살 왕 이런 사람들이 바벨론의 왕이죠. Về Babylon thì mình đã học ở trong cái phần cựu ước rồi, tại vì nó có trong kinh thánh là Nebuchadnezzar này nọ đó. 바사도 우리가 구약에서 공부했습니다. Về Pharisee hay là Ba Tư thì kinh thánh dùng là Pharisee. Về Pharisee thì mình đã học rồi luôn trong cựu ước luôn. 에스더 이야기라든가 아닥사스가 왕이라든가 에스라 이야기 그게 다 바사 페르시아를 배경으로 나오는 이야기예요. Là câu chuyện kinh thánh của chúng ta là bắt đầu từ Babylon và nó dẫn qua tới Pharisee luôn. Câu chuyện của Ezra là Esete nè, những cái câu chuyện đó đều là nằm trong cái thời của vua Artaxerxes của đế quốc Pharisee hay là Ba Tư. 바벨론이 약 90년간 통치를 합니다. Và Babylon thì tồn tại khoảng 90 năm. 바사는 약 200년 동안 통치를 해요. Pharisee hay là Ba Tư thì tồn tại khoảng 200 năm. 그런데 이 페르시아가 어디에 망하냐면 헬라에게 망하죠. Nhưng mà tiếp theo có một cái đế quốc mới dấy lên và cũng tiêu diệt vua cái anh Ba Tư này, đó là Hy Lạp. 자, 이 헬라 이야기를 조금 해보겠습니다. Và bây giờ mình sẽ vô cái anh Hy Lạp. 헬라는 지도를 mọi người hít thở luôn. Thấy em nhìn đứng thở nghe. 자, 여기를 보시면 여기가 오늘날 그리스 땅이에요. Rồi đầu tiên mọi người nhìn cái vòng cái chỗ cô đánh dấu ngày nay nó là Hy Lạp. 그 땅에 피터 대제의 아들이 알렉산더였습니다. 알렉산더. Yeah. Lúc này một cái nhân vật xuất hiện đó là Alexander Đại Đế. 자, 알렉산더는 동쪽으로, 이쪽이 동쪽이거든요. 동쪽으로 점점 정복을 해갑니다. Thì cái anh Alexander đẹp trai trẻ trung này nó bắt đầu là ảnh tấn công vào phía đông, ảnh sẽ đi chinh chiến ở phía đông ha, ảnh mở rộng lãnh thổ từ từ qua phía đông. 알렉산더는 동쪽에 사는 사람들, 이쪽으로 가면 우리가 사는 아시아도 있죠. Yeah. 이 동쪽 사람들을 무지하다고 생각을 했어요. 무지라. 무지라. Rồi ảnh đi qua hướng đông và ảnh mà đi ngoài lãnh thổ Việt Nam của mình, là ảnh gặp mình. Nhưng mà cái anh này, anh Alexander này, anh nghĩ là mấy cái người dân mà châu Á đó là mấy cái đứa mà gọi là ngu muội, bông muội không biết gì cả. 그래서 이 동쪽의 나라들을 정복해서 자기 나라 헬라의 문명을 전해야겠다 이렇게 생각을 합니다. Cho nên là tại vì cái ông Alexander này cũng nghĩ là cái dân châu Á là cái dân lúc đó là còn con muội, tức là không biết gì hết, không có kiến thức, không có văn minh gì hết. Thành ra là khi mà ông đi chiếm như vậy, ông đi chinh phạt như vậy thì chiếm hết, xong rồi nó là anh sẽ đem cái văn hóa Hy Lạp của anh đó là cái văn hóa gọi là thông minh, khôn sáng, gọi là đỉnh cao nghệ thuật đó, anh đem anh truyền lại cho mấy cái nước đó. 이 헬라 시대의 그 문명을 우리가 헬레니즘 문명이라고 하죠. Ngày hôm nay thì mình gọi một từ tiếng Anh đó là Hellenism, có nghĩa là nền văn hóa Hy Lạp đó. 알렉산더 대왕에게는 스승이 있었습니다. Thì Alexander Đại Đế có một người thầy. 그 사람 바로 여러분 잘 아시는 아리스토텔레스입니다. Dạ, thì cái người đó là một nhà triết học mà ai biết sẽ biết, còn ai không biết thì không biết. Đó là Aristotle. 아리스토텔레스는 모든 학문의 기초를 놓은 사람입니다. Dạ, có thể gọi Aristotle là một triết gia nha. Có thể gọi Aristotle là cái người đặt nền tảng cho tất cả các ngành học thời nay. 그래서 오늘날 대학에 가서 공부하는 그 모든 기초가 아리스토텔레스가 기초로 한 그 내용을 공부하는 거예요. Nói tóm lại là ngày nay mà mình đi học đại học đó, nền tảng của tất cả các ngành học ngày nay mà các trường đại học đang sử dụng đều là đến từ cái ông triết gia Aristotle này. 문제는 그 헬라 시대의 헬레니즘 문명이 오늘날까지 영향을 미치고 있다는 거예요. Mình thấy là cái công tác mà gọi là đem cái văn hóa Hy Lạp ảnh hưởng thế giới của ông Alexander Đại Đế đó, nó còn ảnh hưởng đến ngày hôm nay luôn. 이 아리스토텔레스 그 제자인 알렉산더가 전하고 싶었던 건 바로 자기들의 헬레니즘 문화를 전하고 싶었는데 그 헬레니즘 문화의 특징은 논리적이고 이성적이고 합리적이라는 거예요. Dạ, thì cái gọi là tư tưởng hay là chủ nghĩa Hy Lạp mà cái ông Alexander Đại Đế này học từ Aristotle và anh muốn đi lan truyền ra cả thế giới á, nó có một cái đặc trưng, đó là những cái logic á, chữ logic nó ra từ đây có nghĩa là gì? Phải lý luận, phải lý trí, phải hợp lý, phải logic, mọi thứ nó phải có lý. 오늘날 우리가 하는 공부들도 다 논리적이고 합리적이고
이성적이잖아요. Mọi người đi học mà học lên tới đại học là mọi người biết mọi thứ nó đều phải là cái gì? Logic, mọi thứ phải hợp lý, nó phải có lý. 여러분 헬레니즘 문명의 대표적인 게 오늘날까지 남아있는 게 있어요. Có một cái mà nó xuất phát từ cái nền văn hóa Hy Lạp này, rồi đến ngày hôm nay con người văn minh nhân loại vẫn đang dùng. 그게 바로 올림픽입니다. Đó là Olympic. 여러분 올림픽 할 때 무슨 생각하면서 보세요? Khi mà nói đến Olympic là mọi người biết cái gì? Mọi người nghĩ đến cái gì? 우리나라가 금메달 몇 개 땄나 이것만 관심을 가지고 보지 마시고 mình đừng chỉ nghĩ là Olympic năm nay Thế vận hội, mình gọi là Thế vận hội, tiếng Việt mình gọi là Thế vận hội Olympic đó. Olympic năm nay Việt Nam mình được bao nhiêu huy chương vàng, bao nhiêu huy chương bạc. 저 올림픽이 바로 헬레니즘 문명의 산물이다. 이런 시각을 갖고 볼 수 있어요. Mà bây giờ đó mọi người phải vượt lên cái kiến thức đó. Ai mà nói đến Olympic là mình biết kèm cái này là của văn minh Hy Lạp nó truyền lại tới bây giờ ha. 또 헬레니즘 문명의 대표적인 게 그리스 로마 신화입니다. Và một cái nữa nó cũng là xuất phát từ cái nền văn minh của Hy Lạp này, đó chính là thần thoại Hy Lạp. 여러분 그리스 로마 신화를 읽어보면 신들의 이야기인데 너무나 인간적인 면들이 많이 나와요. Mọi người đọc thần thoại Hy Lạp rồi mọi người sẽ biết đó là những câu chuyện thú vị, nó đi chuyện tranh, chuyện chữ mà vậy đó nha. Nói về thần không mà, nhưng mà toàn là chuyện con người, thần mà ngoại tình, thần mà ta nói con ngoài giá thú, rồi thần thì nói hai bay vợ, đúng chưa? 그리스 로마 신화를 보시면요, 신들이 연애도 하고, 신들이 바람도 피고, 제우스는 맨날 바람 피워서 그 안에 헤라가 쫓아다니고 그러는 게 나와요. Mà trọng tâm đó là mình nói cái ông thần bụng nhất là ông thần Dớt, gì đâu không Dớt là ông thần Dớt này là chuyên gia ngoại tình, chàng người ta nói ổng chứ phải bắt cá 101 tay, rồi bà vợ là ông bà Hera đó là suốt ngày đi bắt ghen. 이게 헬레니즘 문명의 모습입니다. đây là hình ảnh, đây là đặc trưng của nền văn hóa Hy Lạp. 오늘날 우리가 살고 있는 이 시대에 헬레니즘 문명이 곳곳에 숨어 있는 거예요. Thì do là ngày nay mình không biết thôi, chứ thật ra cái ảnh hưởng của cái nền văn hóa Hy Lạp từ cái thời của Alexander Đại Đế này nó vẫn còn đến ngày hôm nay trong từng cái ngõ ngách của cái văn hóa của mình. 제가 말씀드리고 싶은 건 헬레니즘 문명이 이렇게 우리의 삶 속에 깊이 들어와 있다는 건 그만큼 성경을 못 읽게 한다는 거예요. Một đi kết 읽지 못하게 한다. Và cái điều mà tôi muốn nói ở đây là khi mà cái nền văn minh Hy Lạp này nó phát triển, văn minh Hy Lạp này tôi nói là cái gì ạ? Nó rất là logic, cái gì cũng phải hợp lý mới tin được, cho nên là nó khiến cho người ta không thể đọc kinh thánh được. 헬레니즘 문명은 논리적이고 이성적이고 합리적이라고 했잖아요. Tại vì nó nhấn mạnh cái chữ logic và cái gì cũng phải hợp lý, cái gì cũng phải đúng khoa học. 그런데 성경을 읽어보면 논리적이지 않은 그런 장면들이 많이 나오죠. 이해가 안 되는 그런 장면들이 많이 나옵니다. Nhưng mà kinh thánh của mình thì mình biết rồi đó, vô cùng là phi hợp lý. Cái chuyện gì cũng có thể xảy ra, không cần phải đúng cái lý lẽ con người. 그래서 헬레니즘 문명 아래에 있는 우리가 성경을 읽을 때 성경이 잘 안 읽어지는 거예요. Cho nên chúng ta ở dưới cái ảnh hưởng của cái nền văn minh Hy Lạp này, chúng ta sẽ khó mà tiếp nhận được những câu chuyện trong kinh thánh. 자, 이 헤라도 오래가지 못합니다. Nhưng mà cái đế quốc Hy Lạp bởi Alexander Đại Đế xây dựng này cũng không có kéo dài được lâu. 알렉산더가 30대에 일찍 죽어요. Tại vì Alexander này ảnh trẻ, đẹp trai, đang khỏe mạnh mà 30 tuổi chết mất. 여러분 대장이 리더가 일찍 죽으면 생기는 문제가 후계자 문제죠. Mà mình biết là bất cứ một cái tổ chức nào cũng vậy, người lãnh đạo mà chết trẻ quá, chết đột ngột quá thì cái vấn đề mà đáng giải tiếp theo đó là người kế thừa. 신하들이 권력 다툼을 하다가 두 개의 나라로 크게 두 개의 나라로 갈라집니다. Alexander. 네, Và cái đế quốc Hy Lạp sau khi mà Alexander Đại Đế chết đi như vậy thì nó bị chia ra làm hai phần lớn. 대표적으로 여기가 프톨레미 왕조. Ở phía dưới này là vương triều Ptolemy. 여기가 셀레우코스 왕조. Ở phía bắc, ở trên một tí ở phía bắc là vương triều Seleucus. 셀레우코스와 프톨레미 두 사람이 권력을 갖게 되는 거죠. Tức là ban đầu là 4 lần, nhưng mà hai ông nhỏ lắm mình không nói đến, mình nói đến hai ông lớn nhất thôi. Ở phía nam là ông Ptolemy, ở phía bắc là ông Seleucus. 이렇게 두 나라로 나누어졌지만 여전히 헬라의 문화 아래에 있는 거예요. Mặc dù là đất nước bị, tức là cái đế quốc bị chia làm hai như vậy, nhưng mà nó vẫn ở dưới cái văn minh Hy Lạp. 우리 관심은 가나안 땅의 주인이 누구인가라는 거라고 Và hồi 했습니다. nãy tôi nói mình nói gì nữa, thế giới gì nữa, nhưng mình cái mình quan tâm là gì? Cái vùng đất Israel là hiện tại là ai đang
cai trị. 처음에는 프톨레미 왕조가 가나안 땅의 주인이 되어서 다스립니다. Thì khi mà đế quốc Hy Lạp bị chia làm đôi này thì ban đầu cái đế quốc mà cai trị vùng đất Israel là Ptolemy. 프톨레미 2세 때 사건이 하나 있습니다. Nhưng mà trong cái thời Ptolemy mà đời thứ hai, tức là vị vua thứ hai xuất hiện thì có một cái sự kiện xảy ra. 헬라인들의 입장에서 볼 때 유대인들이 자기들의 경전이라고 하면서 또 책을 맨날 읽는 거예요. 그러니까 구약이겠죠. Đó là trong cái nhìn của người Hy Lạp lúc đó thì cái người Do Thái này họ sao sao đâu á, họ có một cái quyển kinh riêng của họ, tức là kinh Thánh Cửa, còn mình biết là ha. Và cái người Do Thái họ rất là kính kiệm ha, họ sao chép kinh Thánh, họ đọc kinh Thánh mỗi ngày. 여러분 구약은 히브리어로 되어 있습니다. Và mọi người biết là kinh Thánh Cửa của mình là tiếng Hebrew. 그래서 헬라인의 입장에서 보니까 자기들이 읽지 못하는 히브리어로 유대인들이 맨날 무슨 책을 읽고 있는 거예요. Dạ, có nghĩa là trong mắt người Hy Lạp họ thấy gì ạ? Mấy cái ông Do Thái này có một quyển sách mà nó đọc cái ngôn ngữ của mấy ông, mà mấy ông mê lắm, ngày nào cũng đến mấy ông lôi ra mấy ông đọc mà mình không hiểu được mấy ông đọc cái gì. 니들이 읽는 그 책을 우리 헬라어로 번역을 해가지고 우리들도 좀 읽어보자라고 번역을 하기 시작합니다. Mà cái đặc trưng của người Hy Lạp đó là họ rất thích đọc sách, họ rất thích tìm tòi những kiến thức mới, thế là họ nói là bây giờ dịch qua tiếng Hy Lạp cho tụi tôi đọc với. 여기가 알렉산드리아라는 곳인데요. 이곳에서 70명의 번역하는 사람들을 뽑아가지고 그 구약 성경을 헬라어로 번역을 합니다. Thì lúc này mới bắt đầu là vị vua thời đó mới bắt đầu mới gom 70 người biên dịch kinh thánh lại ở một cái thành phố tên là Alexandria. Thì thành phố này có 70 người học giả họ ngồi lại với nhau và họ dịch cái kinh thánh Cửa từ tiếng Hebrew sang tiếng Hy Lạp. 70명이 번역을 했다고 해서 이거를 70인역이라고 합니다. Và bởi vì có 70 người tham gia cái dự án đó cho nên sau này cái quyển kinh thánh mà họ dịch ra đó mình gọi là bản 70. 이 70인역이 최초의 성경 번역본입니다. Dạ, và cái bản 70 này tại sao nó quan trọng? Tại vì nó là cái bản kinh thánh được dịch sang một ngôn ngữ mới đầu tiên trên thế giới. 여러분 성경이 헬라어로 번역됐다는 건 말씀이 이렇게 퍼져나가기 시작한다는 거죠. Và mọi người phải nhớ là khi mà kinh thánh của chúng ta được dịch sang một ngôn ngữ mới, có nghĩa là cái tầm ảnh hưởng của kinh thánh bắt đầu lan rộng ra. 이게 프톨레미 2세 때 일어났던 일입니다. Dạ, đây là cái việc xảy ra trong cái đời thứ hai của vương triều Ptolemy. 그런데 이 프톨레미 왕조가 다스리고 있던 이 땅을 셀레우코스가 쳐들어와가지고 주인이 이번에는 셀레우코스로 바뀌게 돼요. Nhưng mà hồi nãy mình nói là ngoài Ptolemy ở phía nam thì phía bắc còn một cái vương triều lớn đó là Seleucus. Thì Seleucus bắt đầu tiến đánh cái vùng đất Israel đang thuộc cái quyền cai trị của Ptolemy, thì bắt đầu làm cái vùng đất Israel đổi chủ, đổi qua Seleucus. 이 셀레우코스가 34년 동안 다스리는데요. Và cái vương triều Seleucus đã kéo dài 34 năm. 이때 여기 지도를 네. 자, 지도가 좀 커졌죠? Dạ, tức là cái bản đồ này là cái bản phóng to của bản đồ này. 셀레우코스 왕조가 유대를 다스리기 시작할 때 여기가 로마입니다. 로마가 점점 세력을 확장해서 이쪽으로 영향을 미치고 있었습니다. Trong cái lúc mà vương triều Seleucus bắt đầu cai trị cái vùng đất Israel thì ở phía bên chỗ cái chiếc ủng mọi người thấy không? Đó là La Mã, Roma đó ha. Bắt đầu nó mới xây dựng cái đế chế của nó là đế quốc La Mã và bắt đầu nó lan, bắt đầu nó đi, bắt đầu nó chiếm. 이때 셀레우코스 왕조의 안티오쿠스 4세라는 사람이 Mà lúc đó cái người cai trị vương triều Seleucus là tên là Antiochus đời thứ tư. 우리 헬라의 문화를 지켜야겠다. 로마가 점점 세력을 키우니까 위기 의식을 느낀 거예요. Thì cái ông này ông thấy là cái đế quốc La Mã nó đang càng ngày nó càng bành trướng như vậy thì cái văn hóa của La Mã nó sẽ bành trướng theo luôn. Mà cái ông này ông nói không được, mình phải bảo vệ, mình phải giữ gìn cái nền văn hóa Hy Lạp của mình. 그래서 지금까지 유대에 대해서 반대하고 뭐 예배드리고 이런 걸 다 허용했던 이 셀레우코스 왕조 때 그 지금까지 허용했던 그런 것들을 다 못하게 금지를 합니다. Dạ, thì cái ông Antiochus này á, ông này là một người đại gian ác luôn. Thì ông mới nghĩ rằng thời gian vừa qua là cái dân Juda đó họ vẫn được thờ phượng, họ vẫn giữ ngày sa bát, họ vẫn làm cái cách tùy, họ vẫn được giữ kinh thánh của họ, nói chung là họ vẫn giữ cái văn hóa thờ phượng
Đức Giê-hô-va của họ. Nhưng mà bây giờ cái ông Antiochus này ông không cho phép nữa, ông cấm hết tất cả mọi thứ, 안식일도 못 지키게 하고요. không cho giữ ngày sa-bát, 할례도 행하지 못하게 không 하고요. cho làm phép các vị, 하나님의 성전에 제우스의 신상을 갖다 놓고 và ông đem cái tượng thần Zeus đó, ông để vào trong đền thờ của Đức Chúa Trời. 그리고 제물로 돼지고기를 가지고 제사를 드리라고 하는 거예요. Kinh tởm nữa là ông đem cái đầu con heo là cái loài mà đối với người Do Thái là ô uế nhất, thì là đem cái đầu heo ông bỏ vào trong cái đền thờ. 안티오쿠스 4세 때 핍박이 좀 심했습니다. Và cái sự bắt bớ của Antiochus đời thứ tư này đối với người Do Thái nó rất là kinh khủng. 그래서 참다 못한 유대 민족이 쿠데타를 일으킵니다. Thì lúc đó dấy lên một cách mạng của người Do Thái. 그게 역사 속에 나오는 마카비 혁명이라는 거예요. Và trong lịch sử gọi nó là cuộc cách mạng Maccabi. 쿠데타를 일으켰는데 성공을 합니다. Và cuộc cách mạng này thành công. 쿠데타에 성공했다는 건 지금까지 유대 민족이 주권이 없었는데 주권을 다시 찾았다는 거예요. Thành công có nghĩa là gì? Từ cái lúc mà họ bị bắt đi lưu đày Babylon đến lúc này là họ không có chủ quyền trên cái vùng đất đó, nhưng mà giờ họ thành công nghĩa là họ giành lại được cái chủ quyền của vùng đất đó. 그래서 그 주권을 BC 167년 혹은 166년 이때 찾아서 100년 동안 주권을 유지합니다. Thì cái năm mà họ giành lại được chủ quyền là năm 167 cho đến 166 trước công nguyên, và cái chủ quyền này họ giữ được khoảng 100 năm. 그래서 이스라엘이라는 이름을 이때 찾게 된 거예요. Cho nên lúc đó tức là họ phục hồi lại được cái tên là gì? Đất nước Israel. 거의 400년 동안 주권을 잃어버렸던 이스라엘이 다시 주권을 차지하게 된 겁니다. Cái tên mà họ đã đánh mất trong suốt gần 400 năm vừa qua thì bây giờ họ giành lại được cái tên này. 이때 주권을 회복해서 세운 왕조가 하스몬 왕조입니다. Thì có một cái vương triều, tại vì đã phục hồi lại được rồi thì sẽ phục hồi lại cái vương triều cai trị của họ. Thì vương triều lúc này là vương triều Hasmon. 이 땅 여기가 신약의 팔레스타인 땅이죠. 구약의 가나안 땅, 신약의 팔레스타인 땅인데 이 땅의 주권을 회복한 거예요. Cái đây là cái bản đồ của khu vực trong cửa thì mình gọi là xứ Canaan ha, còn bây giờ trong Tân ước mình gọi là xứ Palestine ha. 자, 갈릴리, 사마리아, 유다가 있습니다. Lúc này thì nó chia làm 3 phần, đó là xứ Galilee, xứ Samari và xứ Jude. 근데 그 아래 보면 에돔이라는 나라가 있어요. Nhưng mà ngay xéo phía nam của nó lại có một cái nước gọi là nước Edom. 여러분 이 에돔은 이스라엘과 형제 국가입니다. Và mọi người biết Edom này là anh em của Israel. 야곱의 쌍둥이 형제 에서의 후손들이 세운 나라예요. Nếu mà Israel là Jacob thì cái ông Edom này chính là cái ông Esau, anh em sinh đôi. 이때 에돔은 이미 국가를 이루고 살고 있었어요. Và lúc này thì Edom đã là một đất nước, họ có đất nước nào giờ, họ sống nào giờ. 그런데 이 하스몬 왕조 주권을 회복한 하스몬 왕조가 이 아래에 있는 에돔까지도 먹게 됩니다. Nhưng mà vấn đề là cái vương triều Hasmon mà tôi nói hồi nãy đã phục hồi lại cái chủ quyền của Israel á, thì họ lớn, họ mạnh tới mức mà họ nuốt được cái ông Edom này. 그때 에돔을 통치하고 있었던 사람이 헤롯이에요. Mà cái vị vua cai trị Edom lúc đó là Herod, vương triều Herod. 여러분 신약에 보면 헤롯 나오죠. Lý do tại sao nhắc cái này tại trong đó mình cứ thấy vua Herod hoài. 유대의 역사에 헤롯 가문이 개입하기 시작한 게 이때부터입니다. Cái việc mà vương triều tại vì sao không phải Herod, không phải tên của một người đâu nha, là tất cả các vua đó đều gọi là vua Herod hết nha. Thì vương triều Herod bắt đầu can thiệp vào trong xứ Israel là bắt đầu từ thời điểm này. 그런데 좀 이상하죠? Rồi sau đó mình thấy nó hơi là lạ. 분명히 하스몬 왕조가 에돔을 먹었는데 에돔을 이겼는데 그러면 에돔이 유다의 통치 아래에 있어야 되잖아요. Rõ ràng nãy mình nói là cái vương triều Hasmon của Israel là nó nuốt Edom. Như vậy có nghĩa là Edom phải ở dưới cái sự cai trị của Israel, đúng không ạ? 그런데 우리가 신약 성경을 읽어보면 헤롯 왕이 유대를 다스렸다 이렇게 나옵니다. Nhưng mà ở bên Tân ước thì mình lại cứ thấy là vua Herod cai trị xứ Jude, vua Herod cai trị Israel. Tức là rõ ràng là họ phải ở dưới sự cai trị của mình, nhưng mà trong Tân ước thì mình cứ thấy là họ cai trị mình, đúng không ạ? 이게 뭔가 좀 이상한 거예요. Mình thấy là nó hơi kỳ kỳ. 자, 이 대후에는 에돔의 헤롯 가문을 역사적으로 보면 상당히 정치적으로 로비를 잘하고 이때 세력을 키워오던 로마에게 돈 갖다 주면서
권한을 우리에게 주십시오. 그렇게 로비를 많이 했다고 합니다. Nhưng mà khi mà đọc lịch sử thì người ta nghiên cứu ra được lý do tại sao mà cái sau này cái vương triều Herod nó suốt ngày cứ cai trị Jude, là bởi vì cái vương triều Herod này là những người gọi là rất là giỏi chính trị ha, rất là giỏi kiểu như là vận động hành lang rồi cái thứ rồi ha, cầm tiền đem qua bên đế quốc La Mã nói là bây giờ cho chúng bán cho chúng tôi cái quyền để chúng tôi cai trị cái xứ Jude này, để thế là bên đế quốc La Mã cho họ cái quyền để họ cai trị cái đất Israel. 근데 로마의 입장에서 보면 로마는 이렇게 많은 영토를 가지고 있었는데 그 중에 조그만 유대 땅을 다스리게 해달라고 자꾸 돈 갖다 주면서 로비하니까 그래 하고 통치권을 헤롯에게 넘겨주는 거예요. Mọi người xem đi, nguyên cái khu vực này lúc đó là lãnh thổ của đế quốc La Mã, tức là nó to lắm, là xứ Jude, cái xứ mà Israel chỉ là một cái chấm nhỏ là bản đồ của họ thôi, mà suốt ngày cái ông Herod là tôi cho tôi cai trị đi, cho tôi cai trị, thì ok muốn thì cho đưa tiền lên rồi đi cai trị đi. 그래서 신약에 보면 이스라엘은 유대인들은 크게는 로마의 통치 아래 있고 또 작게는 유대 왕의 통치 아래 있는 이중 지배 구조 하에 있게 되는 거예요. Cho nên khi mình qua Tân Ước cái thời của Chúa Giêsu mình sẽ thấy là Juda, cái xứ Juda lúc đó, Israel lúc đó là ở dưới sự cai trị của hai chính quyền, một là chính quyền đế quốc La Mã to, hai là cái chính quyền của vương triều Herod nhỏ. 이런 정치적 배경을 알아야지만 신약을 읽을 때 이해를 할 수가 있습니다. Phải hiểu được cái cấu trúc này về mặt chính trị, bối cảnh chính trị này mình mới đọc Kinh Thánh Tân Ước và mới hiểu được. 그런데 예수님이 탄생했을 때의 헤롯 왕을 대헤롯이라고 합니다. Và khi Chúa Giêsu giáng sinh thì cái ông vua Herod lúc đó là Herod đại đế. 대헤롯이 이 땅을 통치하다가 죽었어요. Thì cái ông Herod đại đế đó, ổng cai trị cái vùng đất Israel này một thời gian rồi chết. 그런데 이 땅을 아들 한 명에게 물려주는 게 아니라 세 명의 아들에게 이 땅을 나누어 줍니다. Mà cái ông này ổng có 3 đứa con trai, thì ổng mới phân chia đều, ổng chia đều cái xứ này ra làm 3 đứa con trai. 먼저 예루살렘이 있는 이 아래쪽 유다 땅은 헤롯 아켈라오에게 이 땅을 물려주게 됩니다. Dạ, đầu tiên cái vùng ở phía nam là bao gồm Jerusalem này nọ ha, là ổng giao cho cái thằng con đầu tiên là Herod Archelaus. 그다음 갈릴리 지역, 그다음 여기랑 요단 동쪽 베레아 땅 이쪽은 헤롯 안티파스에게 물려줍니다. Dạ, tiếp theo là khu vực xứ Galilee và phía đông sông Giô-đanh, tức là khu vực Bê-rê thì được giao cho Herod Antipa. Herod nghĩa là vua đó là Herod Antipa. 그리고 저 북쪽 저쪽은 꼭대기는 헤롯 빌립에게 물려주게 됩니다. Dạ, còn khu vực này là miền đông của Galilee thì giao cho Herod Philip. 이 왕들을 세 명의 왕을 분봉왕. Thì ba cái vị vua này á, ba vị vua này gọi là vua chư hầu đó, vua chư hầu. 성경이 조금 복잡해요. Rồi bắt đầu là nhức đầu nhức não là rối não chỗ này nè. 로마도 있죠, 헤롯도 있죠, 분봉왕도 있죠. 네. 이렇게 복잡합니다. Mình thấy có 3 phần cai trị ha, đầu tiên là đế quốc La Mã là Caesar ha, xong đó bắt đầu mình thấy là vua Herod ha, xong đó xuống mình thấy là vua chư hầu ha, bắt đầu rối lùi rồi đó. 그 중에서도 헤롯 아켈라오는 좀 독점을 행했던 그런 왕이었어요. 백성들을 되게 하고. Trong đó thì cái ông Herod Archelaus là một người mà kiểu rất là ác ha, dùng những cái cách cai trị rất là gian ác đối với dân sự, bắt bớ dân sự. 그래서 백성들이 못 살겠다. 우리 좀 다른 땅에 살게 해달라 막 이러면서 로마에 청원을 하는 거예요. Dạ, thì dân sự thấy khổ quá, chịu không nổi, bây giờ mình phải đổi vua thôi, chứ cái ông vua chư hầu này khó chịu, khó ăn, ác quá đi. Thì bắt đầu mới gửi thư, gọi điện thoại cái thứ rồi lên chính quyền đế quốc La Mã. 그래서 로마가 헤롯 아켈라오를 로마로 소환합니다. Thì cái ông bên chính quyền La Mã bắt đầu mới gọi là triệu tập cái anh Archelaus này về. 이 땅이 지금 그러면 통치자가 없는 거잖아요. Thì trong cái lúc mà cái anh Archelaus này bị triệu tập về thì trên xứ không có ai cai trị cả. 비어있는 이 땅을 누가 다스리게 하냐면 로마에서는 새로운 분봉왕을 세우는 게 아니라 로마에서 직접 사람을 보내서 통치하게 합니다. Thì lúc này đế quốc La Mã khi mà triệu tập cái ông Archelaus này về đó thì không có lập một cái ông vua chư hầu mới, mà là sai một cái người của mình luôn trực tiếp cai trị cái vùng này. 그 사람을 성경에서는
mình dùng cái từ là tổng đốc để chỉ những người này, những người trực tiếp đế quốc La Mã sai đến cai trị cái xứ đó. 여러분 성경에 나오는 총독 중에 아시는 총독 Dạ, mọi người 있죠? có biết tên của ông tổng đốc nào như thế nào? 누구죠? Pontius 본디오 총독인 거예요. Dạ, Pilate. 자, 이렇게 했고 그 로마 이야기를 조금 하겠습니다. Rồi bây giờ mình nói đế quốc La Mã nè. 자, 자, 유다가 주권을 회복해가지고 100년 동안 그 지주권이 있었다고 했죠. Dạ, nãy mình nói rồi ha, nhờ cái vương triều Heshbon mà cái đất Israel lấy được chủ quyền và họ duy trì được 100 năm đó. 근데 로마에서 이쪽 수리아 쪽으로 예루살렘 쪽으로 침공을 해가지고 이미 이 모든 땅이 로마의 땅이었는데 여기 유다만 주권을 가지고 있었잖아요. 그래서 이 유다를 로마가 먹어버리는 그런 일이 일어나요. 폼페이우스 때 그런 일이 일어납니다. Thì rõ ràng là thế giới lúc đó là dưới sự cai trị của đế quốc La Mã. Tự nhiên có một thằng Juda Israel nhỏ nhỏ tự nhiên cái nắm chủ quyền, nó chịu nổi, nó mắt nó chịu nổi, kéo bùng vào. Là cái thời của Pompey đó, cái đại chiến Pompey mà mọi người xem phim lịch sử mọi người hay nghe đó, Pompey đó là đem quân ba mà quánh cái thằng này. 그게 AD 64년, 63년. Dạ, nó là khoảng 역사적으로. nó là khoảng năm 63, 64 sau công nguyên, sau Chúa đó. 그래서 100년 동안 주권을 회복했던 이스라엘은 또다시 주권이 이제 로마로 넘어가 버리는 거예요. Xong rồi như vậy là sau 100 năm có được cái chủ quyền của mình thì ngày vui ngán cảnh tài gan, thế là hết, bị thằng Roma La Mã nó rút nữa. 그래서 신약시대 예수님이 활동하시던 그때 로마가 통치하고 헤로드 왕이 통치하는 그런 정치적 배경이 있는 겁니다. Xin lỗi, đấy là 64, 63 trước công nguyên chứ không phải sau công nguyên, nhưng mà trước công nguyên, đến sau công nguyên là vô lý. Cho nên đến thời đó là đến thời Chúa Giêsu á, thì là xứ lúc đó là ở dưới sự cai trị của đế quốc La Mã. 로마에 대해서도 할 얘기가 많은데 로마는 이 천하를 통일했던 그런 나라예요. Dạ, thì về đế quốc La Mã là có nhiều chuyện hay để coi đó, để hay nghe lắm, nhưng mà tức là nói đơn giản là thế giới lúc đó là hoàn toàn dưới sự cai trị của đế quốc La Mã. 첫 번째로 이 천하를 통일한 사람이 가이사입니다. Dạ, người đầu tiên mà đứng ra cai trị tên là Caesar. 영어로 케사르라고 하죠. Dạ, Caesar. 네, 이 사람이 처음으로 천하 통일을 했는데 또다시 후계자 문제로 막 나라가 갈라지게 돼요. Dạ, nhưng mà sau này vì cái vấn đề mà những cái người kế thừa ông á thì đế quốc lại bị phân chia ra. 그러다가 두 번째로 천하를 통일하는 사람이 있습니다. Thì trong cái quá trình này xuất hiện một cái người thứ hai cai trị cái thế giới. 그 사람이 옥타비아누스예요. Đó là Octavius. 가이사는 첫 번째로 천하를 통일했지만 황제 칭호를 받지 못했습니다. 황제. 아는 다시 해주세요. 황제의 직분은 황제로 임명을 못 받는. Dạ. Caesar là cái người thống nhất thế giới và cai trị thế giới, nhưng mà cái việc mà gọi là được công nhận á, được gọi là được công nhận một cách chính thức cho cái vị trí cai trị làm hoàng đế thì ông không có được. 근데 두 번째 옥타비아누스는 황제 칭호, 황제라고 이렇게 직분을 받게 Tức là cái thời của Caesar người ta chỉ có gọi là hoàng đế Caesar, người ta chưa có gọi là như vậy. Ông là tướng quân thôi, nhưng mà đến thời của Octavius thì bắt đầu được gọi là hoàng đế. 그 황제를 가리키는 말이 아우구스티누스입니다. 아우구스티누스. Augustinus là cái người đầu tiên được gọi là hoàng đế. 이게 황제라는 얘기예요. Dạ, đang nói đến các hoàng đế La Mã ha. 그런데 이 사람이 성경에 나와요. Và nhân vật này có xuất hiện trong Kinh Thánh. 마리아가 배가 불러서 베들레헴에 와서 예수님을 낳죠. Augusta là cái lúc mà Maria có bầu Chúa Giêsu là một bự rồi đó. 그걸 성경에 보면 아우구스도가 천하에 영을 내려서 호적해라라고 하는 거예요. Caesar Augusta ra chiếu chỉ đó, toàn dân phải trở về đó, quê mình khai trong sổ đó, tên tuổi đó là Caesar Augusta ha. 그 아구스도가 바로 이 옥타비아누스입니다. Dạ, thì cái ông Caesar Augusta đó chính là Octavius ở trong lịch sử. 네, 복잡하죠. 이 복잡한 이야기들을 정리해야만 신약 성경이 잘 읽어지는 거예요. Dạ, nó rối rùi đúng không? Nhưng mà rối rùi cũng phải nói ra rồi mới học tới nước được. 네. 자, 그래서 여기를 보시면 제가 베트남 말을 잘 못 읽는데 제가 좀 보면서 하겠습니다.
제가 몰라요. 자, 대로선 아까 설명드려서 아시죠? Rồi đầu tiên là Herod đại đế để nói rồi nè. 그 다음에 분봉왕도 설명드려서 아시죠? Tiếp theo là vua chư hầu là ba đứa con của Herod cũng biết rồi nè. 헤롯 아켈라오, 헤롯 안티파스, 헤롯 빌립이 있습니다. Archelaus, rồi Antipa, rồi Philip vậy đó. 그 다음에 총독도 설명드렸죠. Rồi tiếp theo là tổng đốc này cũng nói rồi luôn. 이런 사람들이 다 리더들이에요. Dạ, đây là những cái người gọi là lãnh đạo. 근데 성경을 읽어보면 또 리더 그룹이 있어요. 산헤드린 공의회라는 게 있습니다. Dạ, nhưng mà mình đọc Kinh Thánh á, mặc dù nó không có cái tên này nhưng mà trong Kinh Thánh mình thấy có một cái nhóm lãnh đạo trong dân sự nữa, đó là tòa công luận Sanhedrin. 산헤드린 공의회는 유대인들이 주권은 없지만 자기들끼리 모여서 종교적인 거를 의논하고 하는 그런 스스로 회의하고 그러는 그 의회를 산헤드린 공의회라고 합니다. Sanhedrin này thì là cái nhóm lãnh đạo không có phải về chính trị, không phải là của đế quốc La Mã, cũng không phải của mấy ông vua luôn, mà là của chính dân vua Do Thái, những người lãnh đạo tôn giáo, những người Do Thái họ tập trung với nhau để họ thảo luận những cái điều liên quan đến luật pháp và tôn giáo. 그런데 거기에 대제사장이라는 사람들이 또 있습니다. Rồi ngoài cái công hội này, Sanhedrin này là còn có một cái người nữa gọi là thầy tế lễ thượng phẩm nữa. 여러분 대제사장도 리더예요. Thầy tế lễ thượng phẩm cũng là lãnh đạo thời đó. 이 대제사장에 대해서는 제가 다음 시간에 한 번 더 설명드릴 기회가 있습니다. Dạ, thầy về cái nhân vật thầy tế lễ thượng phẩm này thì trong bài học của mình sẽ có cơ hội tôi sẽ giải thích rõ cho mọi người. 신약시대 대제사장은 그냥 정치꾼 이렇게 생각하시면 됩니다. Nhưng mà thầy tế lễ thượng phẩm trong Tân Ước thì mọi người chỉ cần hiểu đơn giản là những cái tay sai mặt chính trị thôi, chứ họ không có bất cứ một cái uy quyền tôn giáo nào cả. 구약에서 대제사장은 우리의 죄를 대신 사해주는 거룩한 직분이 대제사장이잖아요. Ở đây tại vì ở trong Cựu Ước á, khi mà nhắc đến thầy tế lễ thượng phẩm là tưởng tượng một cái người thánh khiết đúng không ạ? Thánh khiết nhất trong dân sự và là đứng ra thay mặt dân sự để trung gian với Đức Chúa Trời. 근데 신약시대 대제사장은 로마와 결탁한 정치인이다 이렇게 생각하면 이해가 쉽습니다. Dạ, nhưng mà cái thầy tế lễ thượng phẩm trong Tân Ước thì mọi người chỉ đơn giản là bỏ tiền ra để mua cái chức vụ đó từ đế quốc La Mã. Cho nên là đó là những cái tay sai chính trị của đế quốc La Mã chứ chẳng có ý bất cứ một cái uy quyền thuộc linh nào cả. 그 다음에 성경을 보면 서기관이라는 사람들도 나오고요. Rồi tiếp theo trong Kinh Thánh mình còn thấy là có thầy thông giáo, 율법사, 랍비 이런 사람들이 또 성경에 나옵니다. dạ là những cái người học giả về luật pháp hay là những rabbi á thì mình gọi là chung là thầy thông giáo. 이런 사람들은 다 회당에서 성경을 연구하고 해석하고 적용하고 그런 일을 하는 사람들입니다. Dạ, đây là những người mà họ ở trong mấy cái nhà hội và họ sẽ đọc Kinh Thánh, sao chép Kinh Thánh, phân tích Kinh Thánh. 그 다음에 신약시대에 유명한 두 신학파가 있습니다. Và trong thời Tân Ước thì có hai cái học phái thần học lớn, 바로 바리새파와 사두개파입니다. đó là Pharisee và Sadducee. 바리새파는 하나님의 말씀대로 살려고 하는 사람들이고 사두개파는 대제사장 그룹 밑에서 그들을 도와주며 일하는 사람들이었습니다. Dạ. Pharisee là những người mà yêu mến lời luật pháp đó và muốn sống nỗ lực sống theo luật pháp. Còn Sadducee là cái nhóm người mà ở dưới thầy tế lễ thượng phẩm và giúp việc cho thầy tế lễ thượng phẩm. 이 두 파는 라이벌이다 이렇게 생각하시면 됩니다. Dạ. Mọi người cứ hiểu là Pharisee với Sadducee là hai cái học phái thần học và hai cái bên này khá là đối đầu với nhau. 그 다음에 열신당이라는 또 그런 직분이 있었습니다. Tiếp theo là mình thấy một cái cụm từ là đảng Selot, hay là mình thấy một người môn đồ của Chúa Giêsu cũng là thuộc trong cái đảng này ha. 열신당은요 우리가 로마로부터 독립해야 된다 그리고 독립운동하는 사람이었어요. Và cái đảng Selot này mọi người hiểu đơn giản là một nhóm những cái người theo cái phong trào gọi là hoạt động cách mạng kiểu vậy đó, tức là họ cũng giành lại độc lập cho dưới quyền của đế quốc La Mã cho dân sự. 그래서 칼을 차고 다니면서 내가 메시아다 이렇게 막 외치고 다녔습니다. Dạ, cho nên là lúc nào cũng thấy đeo gươm bên người cho đi ra đường cứ bơ gươm vậy là kiểu vậy đó. 여기 그들이 외친 메시아는 성경에서 말하는 메시아가 아니라 로마로부터 우리를 구원할 메시아라는 그런 의미입니다. Họ cầm gươm xong họ rút đi ra giữa đường xong chúng ta là Messiah đây, nhưng mà cái chữ Messiah mà họ nói không phải là đấng Messiah mà Kinh Thánh nói đến rồi, mà ý họ nói là gì? Chúng tôi là những người giải phóng quân đây, kiểu vậy, giải phóng dân tộc đây, kiểu vậy.
예수님의 12제자 중에 열심당원이 한 명 있었죠. Thì trong nhóm 12 môn đồ của Chúa Giêsu có một người là thuộc tham gia cái đảng này. 네, 바로 셀롯인 Là 시몬입니다. Simon Zealot à. 자, 그리고 마지막으로 SM파가 있습니다. Và cuối cùng có một cái nhóm người nữa được gọi là cộng đồng SNS. SM파는 성경에 SM파라는 단어는 없어요. Trong kinh thánh của mình thì không có nhắc đến cái chữ này, thành ra tiếng Việt của mình cũng không có cái chữ phiên âm tiếng Việt luôn, tại vì trong kinh thánh không có nhắc đến tên của họ. 그렇지만 이 SM파는 사람들을 떠나서 산속에 들어가서 수도원 생활을 하면서 말씀과 기도 생활을 했던 그런 사람들을 SM파라고 합니다. Dạ, nhưng mà cái phái SNS này á, là nhóm những cái người mà mình gọi là đi tu đó, bây giờ mình gọi đi tu đó ha, thoát xa phạm trần, họ không sống với phòng dân sự mà họ đi vào trong hang, họ đi vào trong đồng vắng họ sống. 아마 예수님의 길을 준비했던 세례 요한 광야에 살았잖아요. 세례 요한이 이 SM파의 일원이 아니었을까 생각을 합니다. Nhiều người học giả khi mà họ thấy là Giăng Báp-tít đó, cái người mà dọn đường cho Chúa Giêsu á, ông ở trong đồng vắng, ông ăn mật ong rồi cái thứ là thì người ta không biết là có thể là ông cũng sống cái đời sống tu hành giống như mấy cái người SNS này. 이렇게 복잡한 많은 사람들이 신약 성경에 다 등장하는 사람들이에요. Thì mình thấy là tất cả những cái nhóm người rất là đa dạng, rất là phức tạp này đều là những người xuất hiện trong cái bối cảnh của Kinh Thánh Tân Ước. 그래서 이렇게 간단하게나마 미리 정리를 하고 성경을 열어야 신약 성경이 잘 읽어집니다. Thế là mọi người phải hình dung được là cái mô hình này ở trong đầu của mình, thì khi mà đọc Kinh Thánh Tân Ước mình mới hiểu rõ được. 그러면 이제 신약에 등장하는 주인공들은 어디에 살고 있었는지 이걸 먼저 살펴보겠습니다. Rồi tiếp theo mình xem các nhân vật chính ở trong Tân Ước sinh sống ở những chỗ nào. 일단 여기 팔레스타인 땅, 가나안 땅에 살고 있는 사람들이 있었습니다. Đầu tiên, những người căn bản nhất là những người sống ở trên đất Israel, tức là xứ Palestine. 그리고 그 주변에 있는 초록색 그 주변에 있는 팔레스타인 땅 주변에 살고 있는 이런 사람들이 있었습니다. Thứ hai là có những người sống ở cái vùng ở trong cái ghi là vùng phụ cận ha, vùng phụ cận xứ Palestine. 그리고 여기 까맣게 된 이 사람들은 바벨론 포로로 끌려갔다가 돌아오지 못하고 다른 세계로 흩어져서 살고 있는 이런 사람들이 있었어요. Tiếp theo nhóm người màu đen này là những cái người mà ngày xưa mà từ cái thời Bắc đi lưu đày rồi họ không có hồi hương trở về, sau đó bắt đầu theo dòng chảy thời gian thì bắt đầu họ di cư nhiều nơi, họ sống tản lạc trên thế giới diaspora đó. 이 사람들이 다 신약에 등장하는 신약의 배경으로 나오는 그런 사람들입니다. Những người này cũng là nằm trong cái bối cảnh của Tân Ước luôn ha, theo như thuật gọi là diaspora, theo như là diaspora. 네, 오늘 신구약 중간사와 신약에 등장하는 인물들까지 많은 내용을 공부했는데요. 오늘은 여기까지 하고 이제 신약의 목록이나 신약 이야기는 다음 시간에 하도록 하겠습니다. 오늘 설 시간은 여기까지 하겠습니다. Giờ học đầu tiên của chúng ta về Tân Ước ha, chúng ta đã tóm tắt lại Cựu Ước, liên kết nó với Tân Ước và mình học luôn khoảng thời gian 400 năm ở giữa Cựu Ước và Tân Ước ha. Mình kết thúc cái dòng đầu tiên ở đây, giờ học sau mình sẽ chính thức bước vào trong học Tân Ước. 네, 감사합니다. Cảm ơn mọi người. 5분 쉬고 네, 35분에 시작하겠습니다. Dạ, mình nghỉ giải lao 10 giờ 35 mình quay lại Mọi người có 7 phút để gọi điện cho ta.